만나서 반갑습니다. Rất vui được gặp ạ. 예. 여러 번 뵌 분도 있고 Cũng có một vài vị là được gặp nhiều lần rồi ạ. 또 처음 뵌 분도 있는 것 같습니다. Và cũng có những vị là lần đầu tiên mới được gặp ạ. 성경에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh ạ, 우리의 입이 음식의 맛을 분별할 수 있다고 했습니다. có nói rằng miệng của chúng ta thì có thể phân biệt được mùi vị ạ. 예. 그래서 음식 먹을 때요. Nên khi mà chúng ta ăn đồ ăn ạ, 우리가 확인을 3번 한다는 거 아십니까? mọi người có biết là chúng ta sẽ kiểm tra đồ ăn 3 lần không ạ? 네. 일단 눈으로 보고요. Đầu tiên là mình sẽ nhìn bằng mắt trước ạ. 그리고 냄새도 맡고요. Sau đó là mình sẽ ngửi mùi ạ. 예, 맛을 보는 겁니다. Rồi sau đó là chúng ta sẽ nếm vị ạ. 그래서 상한 음식이 있으면 Nên là có đồ ăn nào mà bị hư, bị hỏng rồi ạ, 아무리 배고파도 안 먹죠. thì cho dù có đói đến mấy chúng ta cũng sẽ không ăn, đúng không ạ? 예, 마찬가지로 Cũng như vậy ạ. 우리의 귀도 Đôi tai của chúng ta 말을 분별한다고 했습니다. biết phân định lời nói ạ. 예, 그래서 Vì 이 vậy nên 말을 là 들어보면 khi mà chúng ta nghe lời nói ạ, 이 말이 참인지 거짓인지 알 수 있고 chúng ta có thể biết được lời nói này là thật hay giả. 또 나에게 필요한 말인지 아닌지를 알 수 있잖아요. Và chúng ta cũng biết được rằng lời này có cần thiết cho mình hay không ạ. 예, 우리가 이 성경의 말씀을 배우면서 Khi mà chúng ta học lời Kinh Thánh ạ, 아마 분별할 수 있다고 생각합니다. thì thầy suy nghĩ rằng chúng ta sẽ có thể biết phân biệt ạ. 예, 그래서 마음을 여시고 Nên là mong rằng mọi người khi nghe chúng ta có thể mở tấm lòng ạ. 예, 성경에 어떤 말씀이 있는지 한번 생각해 보시면요. Và cùng suy nghĩ xem ạ, lời Kinh Thánh là lời như thế nào ạ. 예, 우리가 다 지각이 있고 이성이 있기 때문에 분별할 수 Vì 있습니다. chúng ta có lý trí ạ, và chúng ta cũng có nhận thức nên chúng ta có thể phân biệt được ạ. 예, 그래서 오늘 참 잘 오셨고요. Vì vậy nên ngày hôm nay mọi người đến đây như thế này là rất đúng đắn ạ. 제가 9시 반에 끝낼 건데 Thầy sẽ kết thúc bài giảng vào lúc 9 rưỡi ạ. 하여튼 최대한 빨리 끝내보도록 Và 하겠습니다. thầy sẽ cố gắng kết thúc sớm nhất có thể ạ. 잠깐 같이 Chúng ta cùng cầu 기도하겠습니다. nguyện và bắt đầu ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn ông trời là đấng hàng sống và tồn tại làm việc. 또 오늘부터 한 주간 성경을 배우는 시간을 갖게 되었습니다. Trong một tuần này chúng con sẽ cùng nhau học về sách Kinh Thánh. 이 성경의 모든 말씀을 쉽고 정확하게 전할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể học và nhận thức một cách chính xác về sách Kinh Thánh. 이 시간들이 귀한 시간이 될 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để đây trở thành thì giờ quý báu. 또 성경에서 진리를 우리에게 알려주고자 하고 있습니다. Sách Kinh Thánh muốn cho chúng con biết về chân lý. 우리의 마음을 열고 이것이 어떠한 것인지 알 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa Ngài mở lòng để cho chúng con biết chân lý và sách Kinh Thánh nói về điều gì. 말하는 자들의 입술 또한 주장해 주시고 Xin Chúa cũng chủ quản môi miệng của người giao giảng. 듣는 자들의 귀와 마음을 열어 Và 주시옵소서. xin Chúa Ngài mở đôi tai và tấm lòng của những người nghe. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 네. 예, 누가복음 12장을 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Kinh Thánh Luca đoạn 12 ạ. 네, 누가복음 Sách Luca 12장입니다. đoạn 12 ạ. 누가복음 12장 Sách Kinh Thánh Luca đoạn 12 ạ. 16절부터 Từ câu 16 ạ 21절까지입니다. cho đến câu 21 ạ. 부원장님 좀 읽어주시죠. Ngài lại kể cho họ một ẩn dụ, ruộng của một người giàu kia rất được mùa. Anh ta thầm nghĩ, ta phải làm gì đây vì không còn đủ chỗ để chứa hoa lợi. Anh ta nói, ta sẽ làm thế này, ta sẽ phá những kho này và xây dựng những cái khác lớn hơn. Rồi ta sẽ thu trữ thóc lúa và của cải ta vào đó. Ta sẽ nói với linh hồn ta rằng, linh hồn ơi, mày đã được nhiều của cải để dành cho nhiều năm. Hãy nghỉ ngơi, ăn uống và vui vẻ. Nhưng Đức Chúa Trời phán với anh ta, hỡi kẻ dại, chính đêm nay linh hồn người sẽ bị đòi lại. Vậy của cải người đã dự trữ sẽ thuộc về ai? Ai thu trữ của cải cho mình mà không giàu có nơi Đức Chúa Trời thì cũng như vậy. 예, 여기 아주 크게 성공한 한 부자가 나옵니다. Ở trong này có nói đến một người giàu thành công rất lớn ạ. 이 세상에도 이 성공을 하기 위해서는 성실해야죠. Ở trên thế gian này để thành công cũng cần phải siêng năng và chăm chỉ, đúng không 또 ạ? 지혜가 있어야 될 Và 겁니다. cũng cần phải có sự khôn ngoan ạ. 자, 이 부자는요, Người giàu này ạ 크게 성공했습니다. đã thành công rất lớn ạ. 아마 성실한 사람이었던 것 Và có 같습니다. lẽ ông là một người rất siêng năng ạ. 여러 해 쌓을 곡식을
둘 곳이 없었어요. Ông này không có đủ chỗ để chứa lương thực để dành cho nhiều năm ạ. 과거에 곡식은요 재산과 같은 Ngày 겁니다. xưa lương thực thì ngang như là tài sản ạ. 여러 해 먹을 물건을 쌓아두었습니다. Và ông đã tích trữ của cải lương thực cho nhiều năm ạ. 예, 그리고 고민하기 Và 시작했습니다. rồi ông bắt đầu suy tư ạ. 야, 어떻게 하면은 더 이 재산을 잘 지키고 늘릴 수 있을까? Làm thế nào để có thể giữ tốt cái tài sản này và làm nó gia tăng thêm? 예, 우리 시대에 우리가 열심히 사는 것처럼 Giống như thời đại của chúng ta, mọi người đang sống rất chăm chỉ ạ. 여기 나오는 부자도 열심히 살았던 겁니다. Người giàu ở đây cũng đã sống rất chăm chỉ ạ. 이 부자는 영혼이 있다는 것도 알았습니다. Và người giàu này cũng biết là mình có linh hồn ạ. 예, 여러 해 쓸 물건을 많이 쌓아뒀으니 Người này đã tích trữ của cải sử dụng cho nhiều năm ạ. 우리가 평안히 먹고 마시고 쉬자. Và nói rằng hãy nghỉ ngơi, ăn uống và vui vẻ. 예. 그런데 하나님이 갑자기 이 사람을 취해 가셨어요. Nhưng đột ngột ông trời, Đức Chúa Trời đã cất người này đi ạ. 어리석은 자여, 오늘 밤에 내 영혼을 도로 찾으리니 그리하면 네 예비한 것이 네 것이 되겠느냐. Hỡi kẻ dại, chính đêm nay linh hồn ngươi sẽ bị đòi lại. Vậy của cải ngươi đã dự trữ sẽ thuộc về ai? 예. 오늘은 이 말씀을 좀 토대로 우리가 생각해 보고자 합니다. Chúng ta sẽ cùng suy nghĩ chủ đề bài giảng ngày hôm nay thông qua tựa đề nội dung trọng yếu ở trong câu này ạ. 예, 성경을 배운다고 해서 돈을 많이 벌 수 있는 건 아닙니다. Không phải vì chúng ta học sách Kinh Thánh nên mình sẽ kiếm được nhiều tiền đâu ạ. 예, 성경을 배운다고 해서 병이 낫는 것도 아닙니다. Cũng không phải bởi vì mình học sách Kinh Thánh nên là mình được khỏi bệnh đâu ạ. 여전히 어려움이 그대로 있을 수 있어요. Khó khăn vẫn ở nguyên đó ạ. 그런데 성경을 배우면 Nhưng nếu như chúng ta học sách Kinh Thánh 우리가 얻게 되는 유익이 있습니다. thì sẽ có một cái hữu ích chúng ta nhận được ạ. 그것은 진리를 발견할 수 있다는 거예요. Đó là chúng ta sẽ nhận biết được chân lý ạ. 아까 사회 보시는 분이 진리에 대해 설명해 주셨는데 Giống như người dẫn dắt vừa rồi có nói về chân lý ạ. 성경은 이렇게 말합니다. Ở trong sách Kinh Thánh có nói như thế này ạ. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Các ngươi sẽ biết chân lý và chân lý sẽ giải phóng các ngươi. 진리는 쉬운 말로 사실이라는 거예요. Chân lý nói một cách dễ hiểu thì đó là sự thật ạ. 아침에 해가 동쪽에서 뜨는 것은 진리입니다. Cái việc mà buổi sáng mặt trời mọc ở đằng đông đó là chân lý ạ. 불변하는 사실을 진리라고 그래요. Sự thật bất biến thì đó gọi là chân lý ạ. 그리고 진리는 답이라고 말할 수 Và 있습니다. chân lý có thể nói đó là đáp án ạ. 진리를 알면은 자유가 생기죠? Nếu như biết chân lý thì mình sẽ được giải phóng, sẽ được tự do đúng không ạ? 여기 교회당 오실 때 Khi mà mọi người đến nhà hội thánh ở đây ạ, 출입문에 비밀번호가 있어요. ở trước cửa thì có mật khẩu cửa để ra vào ạ. 그 아주 쉬운 겁니다, 사실. Thực tế cái mật khẩu cửa nó rất là dễ ạ. 숫자 몇 개밖에 안 됩니다. Nó chỉ là cấu tạo bởi mấy con số thôi ạ. 근데 모르는 사람에게는 Nhưng đối với người không biết mật khẩu ạ 어려운 거예요. thì nó là khó ạ. 그러나 아는 사람에게는 너무너무 쉬운 Tuy 겁니다. nhiên đối với người biết thì rất dễ ạ. 근데 그것을 알면은 자유가 Và khi 생기잖아요. mà biết được điều đó thì mình sẽ được giải phóng, sẽ được 자유. tự do đúng không ạ? 자유롭게 들어갔다 나갔다 할 수 있습니다. Mình có thể tự do đi ra, đi vào ạ. 예, 답을 안다는 건 굉장히 중요한 거예요. Cái việc mà biết đáp án ạ, đó là điều rất quan trọng ạ. 우리도 인생을 살아가는데 Chúng ta trong việc sống ở trên cuộc đời này ạ, 여러 가지 모르는 것들이 많이 있습니다. có rất nhiều cái mà chúng ta không biết ạ. 이 세상에는요 우리가 모르는 것으로 가득 차 있어요. Ở trên thế gian này ạ, có vô vàn những cái mà chúng ta không biết ạ. 너는 내일 일을 자랑하지 말라. Các ngươi đừng tự hào về ngày mai. 하루 동안에 무슨 일이 날런지 내가 알지 못함이니라. Không ai biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì. 예, 우리는요 내일 무슨 일이 일어날지도 모릅니다. Chúng ta cũng không biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì ạ. 또 어쩌다가 우리가 아프기라도 하면 Và có khi nếu không may chúng ta bị bệnh ạ, 당황스러워요. thì chúng ta rất là bàng hoàng, bối rối ạ. 이게 무슨 병일까? Và mình không biết đây là bệnh gì ạ. 큰 병은 아닐까? Không có khi nào đây là bệnh nặng hay không? 우리 모르는 게 많습니다. Có rất nhiều cái chúng ta không biết ạ. 우리 인생에 대해서도 Kể cả đối với cuộc đời của chúng ta cũng vậy ạ. 우리가 잘 모릅니다, 사실. Chúng ta cũng không biết rõ ạ. 도대체 인생이 왜 사는 건지, Rốt cuộc tại sao mình lại đang sống? 무엇을 위해 사는 건지. Mình đang sống vì điều gì ạ? 아침에 일어나서 Sáng sớm mình thức 또 dậy 밤새도 밤이 될 때까지 và mình làm việc cho đến tận đêm ạ. 열심히 수고하긴 하는데 Mình làm việc cũng rất chăm chỉ ạ. 도대체 무엇을 위해서 Nhưng mà 살까? rốt cuộc là mình sống vì điều gì đấy ạ? 열심히 사니까 월급 받아서 좋긴 한데 Mình sống chăm chỉ, mình nhận được lương cũng rất thích ạ. 네. 이렇게 사는 것이 인생일까? Nhưng mà có phải là cuộc đời của mình chỉ sống vì những điều này hay không ạ? 네, 하루하루 열심히 살 수는 있어요. Mình có thể sống những ngày rất chăm chỉ ạ. 그러나 이렇게 사는 것이 답일까? Nhưng mà việc sống như thế này có phải là đáp án không ạ? 아,
우리가 약을 먹을 때도요. Kể cả khi chúng ta uống thuốc cũng vậy à? 그냥 아무거나 먹는 Không 게 phải là chúng ta 아닙니다. cứ uống vô tội vạ cái thuốc nào đâu ạ. 정확히 알고 먹어야 되잖아요. Chúng ta phải biết chính xác rồi mới uống à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 알아야 된다고요. Mình phải biết à? 우리가 기계를 사서 사용할 때도 Kể cả khi chúng ta mua máy móc về để sử dụng à? 설명서가 있어요. Nó có cái bảng hướng dẫn sử dụng à? 그 용도에 맞게 기능을 잘 활용해서 Chúng ta phải sử dụng đúng 써야 cái chức 됩니다. năng, đúng với cái nhu cầu của mình à? 하다못해 개를 키워도 Thậm chí khi mà chúng ta nuôi chó à, 예? 키우는 목적이 있어요. chúng ta có mục đích nuôi nó à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 모든 것에는 목적이 있다고. Trong mọi cái nó đều có mục đích à? 그런데 만물의 영장이고 Nhưng mà con người được gọi là linh trưởng của mọi loài. 만물 중에 가장 귀한 이 인간이 Con người ạ là cái quý nhất trong nhân loại này ạ. 왜 사냐 이 말입니다. Nhưng mà tại sao con người lại sống à? 그거 알아야 됩니다. Mình phải biết điều đó à? 성경에 답이 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh có đáp án à? 그리고 두 번째 보면은 Và ở trong câu Kinh Thánh thứ hai này ạ. 오늘날 내 행복을 위하여 내게 명하는 여호와의 명령과 규례를 지킬 것이 아니냐. Tuân giữ các điều răn và luật lệ của Đức Giê-hô-va mà tôi truyền cho anh em ngày nay để anh em được phước. 이 성경에 기록된 목적 자체는요. Mục đích của sách Kinh Thánh này ạ 우리의 행복을 위해서 기록한 겁니다. chính là vì phước, vì hạnh phúc của chúng ta. 도대체 사람이 행복하기 위해서 열심히 사는데 Con người thì cố gắng sống để được hạnh phúc ạ. 뭐가 행복하기 위해서 뭐가 필요하냐 이 말이에요. Nhưng mà để được hạnh phúc thì cần điều gì ạ? 돈이 있으면 행복할 것 같은데 Có vẻ như là nếu có tiền thì sẽ hạnh phúc ạ. 돈이 있으면 뭐 좀 사고 싶은 것도 사고 Có tiền thì mình có thể mua những cái mà mình muốn mua. 또 일도 좀 적게 할 수 있고 Mình có thể làm ít việc đi ạ. 또 어떤 문제가 생겼을 때 Và khi mà có 좀 vấn đề gì 마음이 đó phát sinh 든든하고 thì lòng mình nó cũng cảm thấy yên tâm ạ. 그런데 돈이 있다고 무조건 행복한 건 Nhưng 아니잖아요. không phải cứ chỉ có tiền là sẽ hạnh phúc vô điều kiện ạ. 돈으로 집도 사고 차도 샀습니다. Dùng tiền có thể mua nhà, mua xe ạ. 예? 가진 게 많다고 해서 무조건 행복한 건 Nhưng không phải là 아니거든요. cứ có nhiều cái là mình sẽ hạnh phúc ạ. 마음이 괴로운 사람도 얼마든지 많습니다. Cũng có nhiều người, nhiều tiền nhưng mà tấm lòng thì lại khổ sở ạ. 도대체 뭐가 있으면 행복하냐 이거예요. Vậy thì rốt cuộc ạ, phải có cái gì mới hạnh phúc đây ạ? 예, 성경은 우리에게 행복이 무엇인지 알려주는 책입니다. Sách Kinh Thánh là cuốn sách cho chúng ta biết hạnh phúc là gì ạ? 어떤 시골에 한 할머니가 살았는데 Ở một làng quê nọ ạ, có một cụ bà sinh sống ạ. 그 할머니가 어릴 때요, Và hồi nhỏ thấy bảo rằng bà 이 화장실이 멀리 떨어져 있는 거예요. nhà của bà có cái nhà vệ sinh cách xa với cái chỗ ngủ ạ. 예, 지금도 시골에 가면은 화장실 따로 있잖아요, 그죠? Bây giờ ở dưới quê ạ, cũng có nhiều nhà là nhà vệ sinh riêng với lại chỗ nhà ở đúng không ạ? 근데 그 한국은 추운 나라잖아요. Mà Hàn Quốc là quốc gia rất là lạnh ạ. 밤에 겨울에 화장실 나가려면요, 진짜 힘들어요. Vào đêm đông ạ, khi mà đi vệ sinh ạ thì rất là lạnh và rất là khó ạ. 그래서 너무 무섭기도 하고 Mà lại còn sợ 귀찮기도 nữa 하고 và phiền nữa 예? 너무 춥고. và lạnh nữa ạ. 그래서 이 할머니가 어릴 때 Nên là khi mà còn nhỏ ạ, 나는 화장실 집에 화장실 있는 집에서 살고 싶다. bà đã mơ ước một giấc mơ đó là sau này mình sẽ được sống ở trong một ngôi nhà có 그게- nhà vệ sinh ở trong nhà ạ. 그게 소원이었어요. Đó là ước muốn của bà ạ. 그래서 열심히 공부하고 열심히 일을 하고 Nên là bà đã sống rất là chăm chỉ và đã làm việc chăm chỉ ạ. 예, 도시로 가서 Và bà đã chuyển lên thành phố ạ. 집을 샀습니다. Và bà đã mua nhà. 화장실이 있는 집을 샀습니다. Bà đã mua một ngôi nhà có nhà vệ sinh ở trong ạ. 야, 집에 화장실이 있으니까 너무 행복한 거예요. Đối với bà ạ, lúc này có nhà vệ sinh ở bên trong rất là hạnh phúc ạ. 겨울에 추운데 안 나가도 돼. Và mùa đông ạ, lạnh cũng không phải đi ra ngoài đi vệ sinh ạ. 그래서 행복하게 살았어요. Nên là bà đã sống hạnh phúc ạ. 근데 한 번은 이제 친구 집에 놀러 갔는데 Nhưng có một lần khi mà bà đến nhà bạn chơi ạ, 거기서 충격적인 것을 보게 됩니다. bà lại phát hiện ra một điều rất sốc ạ. 화장실이 두 개 있는 거야. Là nhà đấy lại có 2 nhà vệ sinh ạ. 충격을 받았어요. Bà đã bị sốc à? 야, 화장실 두 개 있으면 진짜 좋겠다. Wow, nhà mình mà có 2 nhà vệ sinh thì tốt biết bao. 아니, 두 사람이 같이 사용할 수 있잖아. Tại vì là 2 người trong nhà mỗi người có thể sử dụng một cái. 그때부터 그 할머니가요. Nên là từ lúc đó bà cụ này ạ 이제 내 소원은 화장실 두 개 있는 집으로 이사 가는 거야. đã đổi ước mơ của mình thành chuyển sang một ngôi nhà có 2 nhà vệ sinh bên trong nhà. 열심히 살았어요. Nên bà đã sống rất là chăm chỉ ạ. 돈을 열심히 많이 벌어야지 Và bạn 이사 đã 갈 수 kiếm 있으니까. tiền rất là chăm chỉ để chuyển nhà. 그래서 50대에 Rồi vào năm bà khoảng 50 tuổi ạ, 화장실 두 개 있는 집으로 이사를 갑니다. bà đã được chuyển đến ngôi nhà có 2 nhà vệ sinh ạ. 내 소원이 이루어졌다. Ước mơ của tôi đã thành hiện thực. 그런데 또 한 번의 충격을 받죠. Nhưng rồi lại có một lần nữa bà bị sốc ạ. 아는 사람 집에 갔는데 Bà đến nhà một người quen.
화장실이 3개네. Thì thấy nhà này có 3 nhà vệ sinh à? 야, 그래도 내 생에 화장실 3개 있는 집은 한번 살아봐야겠다. Bà suy nghĩ rằng ít nhất trong cuộc đời của mình cũng phải sống trong một ngôi nhà có 3 nhà vệ sinh mới được. 또 열심히 일을 했습니다. Nên là bà lại siêng năng làm việc à? 그리고 결국 70대에 Và rồi cô vào những năm bà 70 tuổi, 화장실 3개 있는 집으로 이사를 갔어요. bà đã chuyển vào ngôi nhà có 3 nhà vệ sinh à? 성공했죠? Bà đã thành công đúng không ạ? 그리고 얼마 몇 년 살다가 이제 Và 돌아가셨는데 rồi sau đó bà sống được thêm mấy năm rồi qua đời à? 예, 이 할머니 무엇을 위해 사셨습니까? Vậy thì cô bà này đã sống vì cái gì đấy à? 화장실. Vì cái nhà vệ sinh à? 자, 우리가 이렇게 될 수 있다는 거예요. Chúng ta cũng có thể trở nên như vậy à? 열심히 사는데 Chúng ta sống rất là chăm chỉ siêng năng ạ. 무엇을 위해 열심히 사냐고요. Nhưng mà mình sống siêng năng như vậy là vì cái gì ạ? 열심히 사는 건 좋은 건데 Cái việc sống chăm chỉ là điều tốt ạ. 고작 우리가 화장실 위해서 열심히 살아야 되겠습니까? Nhưng có phải là mình chỉ nên sống siêng năng chăm chỉ vì cái nhà vệ sinh không ạ? 아니잖아요. Không đúng ạ. 많은 사람들이 그런데 비슷하게 살아요. Nhiều người ạ, sống không giống hoàn toàn như vậy nhưng mà lại sống tương tự như vậy ạ. 많은 사람이 집 살려고 살아요. Nhiều người cố gắng sống để mua nhà ạ. 좋은 차 살려고 삽니다. Cố gắng sống để mua cái xe ạ. 네? Xe tốt ạ. 우리가 정말 무엇을 위해서 사냐 그거 한번 생각해 보셔야 Nhưng 돼요. mà chúng ta phải thực sự suy nghĩ xem ạ, mình đang thực sự sống vì điều gì ạ? 그리고 마지막에 보면은 Và trong câu Kinh Thánh bên dưới cùng ạ. 그가 우리를 위하여 목숨을 버리셨으니 우리가 이로써 사랑을 알고. Bởi điều này chúng ta biết được tình yêu thương, ấy là Ngài đã hy sinh mạng sống vì chúng ta. 성경은 사랑을 말하는 책입니다. Sách Kinh Thánh là cuốn sách nói về tình yêu thương ạ. 사람은 사랑을 먹고 사는 존재예요. Con người là đối tượng sống vì tình yêu thương để được yêu thương ạ. 자녀들에게 가장 필요한 것은 부모의 사랑이죠. Cái điều cần thiết nhất đối với con cái đó là tình yêu thương của cha mẹ ạ. 부모가 돼서도 마찬가지예요. Kể cả đối với cha mẹ cũng vậy ạ. 남편의 사랑받는 아내가 행복한 겁니다. Người vợ mà nhận được tình yêu thương của chồng thì hạnh phúc ạ. 아내에게 사랑받는 남편이 행복한 겁니다. Và người chồng nhận được tình yêu thương của người vợ thì hạnh phúc ạ. 네, 자녀에게 존경받고 사랑받는 부모가 행복한 거예요. Ba mẹ được con cái mình tôn kính thì hạnh phúc ạ. 사랑이 있으면 Khi mà có tình yêu thương 네, 다른 거는 좀 부족해도 상관없어요. thì cho dù cái khác nó thiếu một chút thì cũng không sao ạ. 네, 사람들은 자신의 불행을 소유에서 찾습니다. Con người thì tìm kiếm cái sự bất hạnh của mình ở cái sự sở hữu ạ. 내가 돈이 없어서, Vì mình không có tiền, 내가 건강하지 않아서, vì mình không khỏe mạnh, 내가 못생겨서, vì mình xấu, 내가 공부하지 않아서 vì mình không học hành tốt 그래서 내가 불행하다 nên là mình 생각해요. bất hạnh. Người ta thì nghĩ vậy ạ. 그런데 잘 생각해 보셔요. Tuy nhiên chúng ta phải suy nghĩ thật kỹ xem ạ. 못 배워도 Cho dù không có học hành giỏi ạ, 부족한 게 많아도요. cho dù có nhiều điều thiếu sót đi nữa ạ, 이 사랑을 받는 사람은 행복합니다. nhưng mà người được nhận tình yêu thương đầy đủ thì vẫn hạnh phúc ạ. 사실은 삶에 사랑이 부족해서 생기는 문제들이요. Trên 모든 thực tế ạ, còn trong cuộc đời của chúng ta phát sinh vấn đề là vì thiếu đi mất tình yêu thương ạ. 이 성경에 하나님은요 사랑이라고 했습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói ông trời, Đức Chúa Trời là tình yêu thương ạ. 사랑이라는 것을 만드신 분이 누구냐? 하나님이신 거예요. Đấng mà tạo dựng ra tình yêu thương đó chính là ông trời ạ. 세상의 모든 어머니에게 사랑이라는 것을 넣어주신 분이 하나님입니다. Đấng mà trao tình yêu thương vào trong lòng của tất cả các người mẹ trên thế gian này đó chính là ông trời ạ. 예, 부모가 자녀를 낳으면요, Khi mà ba mẹ sinh ra con cái ạ, 그 자녀가 정말 사랑스럽잖아요. thì cha mẹ rất là yêu thương con cái mình đúng 그 không ạ? 자녀를 위해서 많은 희생을 하죠. Và hy sinh rất nhiều vì con cái của mình ạ. 한 아이를 기르는데 얼마가 들까요? Cái việc mà nuôi một người con ạ tốn kém biết bao ạ. 예? 성인이 될 때까지 Cho đến khi mà người con của mình trở thành người lớn ạ, 먹여주고 재워주고 phải cho ăn, cho ngủ ạ, 입혀주고 cho mặc ạ, 교육시키고 cho học ạ. 그거 다 합치면 진짜 얼마나 많이 들겠습니까? Gộp lại ạ thì tốn biết bao nhiêu đây ạ. 아유 아까워라. Ôi tiếc thế. 그런 부모 있습니까? Có ba mẹ nào thấy vậy không ạ? 아까워하지 않잖아요, 그죠? Ba mẹ thì không tiếc đúng không ạ? 그것도 신기한 거예요. Đó là điều rất thần kỳ ạ. 내가 먹고 싶은 거 안 먹는 경우는 있어도 자녀에게 쓰는 것을 아끼진 않습니다. Cũng có trường hợp là tiếc, mình không ăn cũng được ạ, nhưng mà lại không tiếc cho con cái của mình ạ. 그게 사랑이잖아요. Cái đó là tình yêu thương còn gì ạ? 예. 이 기독교에 보면은 Ở trong Cơ Đốc giáo ạ, 예수님이 십자가에 못 박혀서 달려 돌아가신 그 그림을 볼 수가 있습니다. mình có thể thấy bức hình, bức tranh mà Đức Chúa Giêsu bị treo chết ở trên thập tự giá ạ. 예, 왜 십자가에 달리셨냐? Tại vì sao Ngài lại bị treo ở trên thập tự giá ạ? 이 성경은 우리 때문에 십자가 달리셨다고 말씀하고 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì đang nói rằng Ngài bị treo trên thập tự giá là vì chúng ta. 우리를 너무나 사랑하기 때문입니다. Vì Ngài rất yêu thương chúng ta nên Ngài mới 그 làm vậy ạ. 사랑은 희생으로 나타나는 거예요. Và tình yêu thương đó bày tỏ bằng sự hy sinh ạ. 그래서 성경을 배우면 Vì vậy nên nếu như chúng ta học sách Kinh Thánh ạ, 하나님의 사랑을 알게 되고 chúng ta sẽ biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 행복한 사람이 될 수 있어요. Mình có thể trở thành người hạnh phúc ạ.
제가 저는 학생 때 성경을 처음 배웠습니다. Hồi thầy là học sinh ạ, lúc đấy là lần đầu tiên thầy được học về sách Kinh Thánh ạ. 저랑 아주 가까운 친구가 Lúc đấy cái người bạn rất là thân với thầy, 성경을 배워보자고 여러 번 권유를 했습니다. có nhiều lần khuyên thầy là hãy học sách Kinh Thánh này ạ. 저는 그때 당연히 안 배웠죠. Mà lúc đấy thì đương nhiên là thầy không học ạ. 전혀 관심이 없었어요. Và thầy hoàn toàn không quan tâm ạ. 성경에 대해서도 하나님에 대해서도 관심이 Kể 없었어요. cả về sách Kinh Thánh hay là về ông trời, Đức Chúa Trời thì thầy cũng không quan tâm ạ. 그래서 워낙 가까운 친구다 보니까 Nhưng mà tại vì người bạn đó là người rất là thân với thầy 그 ạ. 친구랑 있는 것은 되게 즐거웠어요. Nên là thầy rất là cảm thấy vui khi mà đi chơi với người bạn đó ạ. 근데 그 친구가 1년 내내 성경을 배워보자는 거예요. Nhưng mà trong suốt 1 năm ạ, trời ạ, liên tục cái người bạn đó cứ bảo thầy là học sách Kinh Thánh ạ. 저는 1년 동안 안 배웠어요. Và trong suốt 1 năm đó thì thầy không chịu học sách Kinh Thánh ạ. 그러다가 Và rồi ạ, 성경을 배워줬습니다, 제가. rồi cuối cùng thầy mới quyết định là học cái sách Kinh Thánh này ạ. 워낙 또 좋아하는 친구고 Tại vì dù sao đấy cũng là cái người bạn thầy rất 또 quý 여러 번 ạ. 간절하게 부탁을 해서 Và nhiều lần bạn nhờ rất là khao khát ạ. 근데 이 성경을 배워보니까 Nhưng mà khi mà học sách Kinh Thánh này rồi ạ, 제가 생각했던 내용이 아닌 거예요. thì thầy mới biết là nó không phải là những cái nội dung mà thầy từng nghĩ đến ạ. 저는 깜짝 놀랐어요. Lúc đấy thầy rất ngạc nhiên ạ. 아, 성경에 이런 내용이 있었어? Ở trong sách Kinh Thánh có những nội dung này như này sao? 성경에 하나님이 살아계신다는 증거가 너무 많은 거예요. Ở trong sách Kinh Thánh có vô vàn những chứng cứ về việc là ông trời, Đức Chúa Trời thực sự tồn tại ạ. 과학적인 증거들. Ở trong này có những cái chứng cứ về mặt khoa học. 또 성경은 처음부터 끝까지가 역사입니다. Và sách Kinh Thánh từ ban đầu cho đến cuối là sách lịch sử ạ. 또 성경은 오래전에 기록됐기 때문에 Và vì sách Kinh Thánh được ghi chép từ cách đây rất lâu ạ. 3분의 1이 예언으로 돼 있습니다. Nên 1/3 nội dung ở trong sách Kinh Thánh này là những lời tiên tri ạ. 그래서 그 예언이 정말 성취되었는지 우리는 다 확인할 수 있거든요. Và vì vậy nên chúng ta có thể đều xác minh được xem là những lời tiên tri ở trong sách Kinh Thánh đã được ứng nghiệm hay chưa ạ. 하나님이 진짜 계신다는 것이 정확히 믿어졌어요. Lúc đấy ạ thì thầy thực sự tin là ông trời thực sự tồn tại, Đức Chúa Trời thực sự tồn tại. 그리고 그분이 나를 얼마나 사랑하시는지를 알게 됐습니다. Và lúc đấy thầy biết được rằng đấng đó yêu thương thầy biết bao ạ. 그래서 지금도 저는 성경을 배운 것이 정말 행운이라고 생각해요. Nên là bây giờ thầy vẫn nghĩ rằng cái việc mà thầy được học sách Kinh Thánh này đó chính là một may mắn rất lớn ạ. 지금 벌써 20년이 넘었습니다. Bây giờ chưa gì đã hơn 20 năm rồi ạ. 또 그 이후로 많은 시간을 성경 배우는데 사용했는데 Và sau đó thì thầy cũng sử dụng rất nhiều thời gian trong cái việc học sách Kinh Thánh này ạ. 확인하면 할수록 Và càng xác nhận kiểm tra bao nhiêu ạ 너무 정확합니다. thì thấy rất chính xác ạ. 사실입니다. Nó là sự thật ạ. 성경 배우기를 너무 잘했다고 생각이 Và 들어요. thầy suy nghĩ rằng cái việc mà thầy học sách Kinh Thánh này là điều rất đúng đắn trong cuộc đời của thầy ạ. 그래서 아마 오늘 처음 오신 분들이 좀 계신 것 같은데요. Có lẽ rằng hôm nay cũng có những vị lần đầu tiên đến đây và nghe ạ. 내가 깨달은 것을 알려주기 위해서 아마 이 자리 초대했을 겁니다. Có lẽ rằng những người mà mời mọi người đến đây là vì muốn cho mọi người nghe được cái điều mà mình đã nhận biết ạ. 사람은 좋은 것이 있으면 그것을 나눠주려고 Khi 하거든요. mà con người nhận được cái gì tốt thì thường muốn là chia sẻ cái này cho những người xung quanh ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그래서 이 성경에 좋은 것이 있기 때문에 Vì trong sách Kinh Thánh có điều tốt ạ. 여러분들을 초대한 겁니다. Nên là mọi người mới mời mọi người đến đây ạ. 자, 이 사람이 길을 걷고 있는데요. Người này thì đang đi đường ạ. 이 길이 여러 갈래가 있습니다. Ở đây có nhiều lối rẽ ạ. 어디로 가야 될까? Vậy thì phải đi đâu đây ạ? 자, 여기 미신이라는 단어가 있고요. Ở đây có cái từ là mê tín ạ. 맹신이라는 것도 있고 Và có từ lòng tin mù quáng. 확신이라는 게 Và có 있습니다. cái từ là chắc chắn ạ. 한자어로 보면은 이 한자어인데요. Ở trong tiếng Hán ạ. 여기 이제 길이라는 뜻이고요. Đây là từ có nghĩa là con đường ạ. 그리고 이건 사방팔방을 이야기하는 Còn 겁니다. cái này gọi là bốn phương tứ hướng ạ. 방향을 이야기하는 Là 겁니다. chỉ về phương hướng ạ. 자, 길을 알고 가야 되겠죠. Mình phải biết đường rồi đi đúng không ạ? 방향을 알지 못하고 trong khi 무조건 mình 갈 수는 없잖아요. Mình không thể nào mà cứ đi một cách vô điều kiện trong khi không biết phương hướng ạ. 네. 그런데 정확한 길을 알지 못하고 믿는 것이 미신이다 이 말이에요. Nhưng cái việc mà mình không biết được phương hướng và con đường chính xác mà cứ thế tin một cách mù quáng ạ, thì đó chính là mê tín ạ. 여러분 모르고는 믿을 수가 없습니다. Thưa mọi người, không biết thì mình không thể tin được ạ. 길 가다가 처음 본 사람이 50만 동만 빌려달라고 하면 빌려줍니까? Đang đi trên đường tự dưng gặp một người lạ, người ta bảo mình là cho người ta vay 500.000, mình có cho vay được không ạ? 빌려줘요? Mình có cho vay không ạ? 안 빌려주겠죠. Mình sẽ không cho vay đúng không ạ? 왜냐면 못 믿으니까. Tại vì mình không tin được ạ. 모르니까 그런 거예요. Vì không biết ạ. 그런데 여기 저 아시는 분 많이 계시잖아요. Nhưng mà ở đây cũng có nhiều người biết thầy đúng không ạ? 제가 이렇게 좀 아는 분한테 500만 동 정도는 빌릴 수 있을 것 같은데. Khi mà thầy nói với người quen ạ là cho thầy vay mượn 5 triệu ạ, thì có thể là vay được ạ. 빌려주실 거죠? Sẽ cho vay đúng không ạ? 아니까. Bởi vì biết ạ. 그럼 믿음이 생기고 Nên có niềm tin ạ. 그럼 빌려줄 수 있는 거죠. Như vậy thì có thể cho vay ạ. 믿으니까, 그죠? Vì là tin đúng không ạ? 사람도
모르면 못 믿어요. Kể cả con người không biết thì cũng không tin được ạ. 그거 아무나 믿으면 안 되는 겁니다. Không thể nào mà tin vào bất cứ ai được ạ. 그런데 이 종교적인 문제는 Thế nhưng trong vấn đề mang tính tôn giáo 훨씬 더 중요한 là 거잖아요. cái vấn đề quan trọng hơn rất nhiều đúng không ạ? 이건 영혼에 대한 문제입니다. Đây là vấn đề liên quan đến linh hồn ạ. 아무거나 믿어서는 안 된다고. Không thể tin một cách vô điều kiện được ạ. 그런데 종교라는 거 한번 생각해 보세요. Nhưng mà mọi người hãy suy nghĩ về một cái mang tính tôn giáo xem ạ. 베트남에도 Ở Việt Nam mình ạ, 많은 종교들이 있습니다. có rất nhiều tôn giáo ạ. 많은 신이 있고 우상이 있고 Có rất nhiều thần và thần tượng ạ. 그 종교를 잘 알고 믿고 있을까요? Có phải là mình đang biết rõ về cái mà mình đang tin rồi tin không ạ? 대부분은 잘 몰라요. Đại đa số đều là không biết rõ ạ. 그냥 믿는 거예요. Mà cứ thế tin thôi ạ. 할머니가 갖다 놨어요. Là bà mình đặt để ở đấy là mình tin theo. 부모님이 믿어요. Vì là ba mẹ của tôi tin ạ. 그런 이유로 Vì lý do đó ạ. 그냥 나도 믿는다니까요. Mà mình cũng tin ạ. 그렇게 하시면 안 됩니다. Như vậy thì không được ạ. 맹신은 눈이 망했다는 뜻이거든요. Lòng tin mù quáng đó chính là đôi mắt đã bị hỏng ạ. 네. 눈 가리고 믿으면 안 되는 거예요. Mình không được che mắt mình đi mà tin ạ. 그래서 성경은 너희로 나를 알고 믿으며 이랬죠. Nên ở trong sách Kinh Thánh đã nói cho chúng ta rằng để các con được biết và tin ta ạ. 여기 너희는 확실한 증거를 보이라고 했습니다. Trong câu Kinh Thánh này đã nói là hãy đưa ra lý lẽ của các người. 성경의 특징은 Đặc trưng của sách Kinh Thánh ạ. 여러 가지 증거들을 볼 수 있다는 Đó 거예요. là chúng ta có thể thấy được nhiều các chứng cứ khác nhau ạ. 네, 무조건 믿으라고 하지 Chứ 않았습니다. trong sách Kinh Thánh không nói với chúng ta là hãy tin một cách vô điều kiện ạ. 그래서 우리가 Bởi vậy nên 이 성경을 통해서 thông qua sách Kinh Thánh này 진리를 깨달을 수 있습니다. chúng ta có thể nhận biết được về chân lý 제가 한 사람을 소개해 드릴 건데요. Thầy sẽ giới thiệu cho mọi người một người ạ. 예, 삼성의 창업주 이병철 회장입니다. Đây chính là chủ tịch Lee Byung-chul, người sáng lập của tập đoàn Samsung ạ. 예, 한국에서 가장 큰 기업이 Tập 삼성이거든요. đoàn lớn nhất ở bên Hàn Quốc là tập đoàn Samsung ạ. 예, 삼성을 만든 분이에요. Đây chính là người đã sáng lập ra Samsung ạ. 예, 오래전에 돌아가셨죠. Và không lâu trước đây người này đã qua đời từ lâu đúng không ạ? 정말 열심히 살았던 분입니다. Người này là người sống rất là chăm chỉ ạ. 이분이 77세에 Người 돌아가셨는데 này đã qua đời vào năm 77 tuổi ạ. 폐암으로 Vì ung thư phổi ạ. 돌아가셨어요. Mà người này đã qua đời ạ. 또 돌아가시기 10년 전에는 위암이 걸리셨는데 Và trước khi qua đời 10 năm trước đó người này đã bị ung thư dạ dày ạ. 위암을 잘 치료했는데 Nhưng mà người này đã chữa trị bệnh ung thư dạ dày tốt ạ. 폐암은 치료를 못했어요. Nhưng mà đối với bệnh ung thư phổi thì đã không chữa được ạ. 유명한 의사도 만나고 큰 병원을 가봤는데 치료가 안 되는 것을 알았습니다. Ông đã được gặp những bác sĩ nổi tiếng và đi đến những bệnh viện giỏi ạ. Nhưng ông nhận ra một điều rằng không thể chữa được ạ. 자기가 죽는다는 걸 알았을 Và 거예요. ông đã biết được rằng mình sẽ chết ạ. 그래서 그때부터는 이제 인생을 정리하기 시작했는데 Và từ khi đó ông đã bắt đầu chỉnh lý lại cuộc đời ạ. 이분이 죽음을 딱 눈앞에 두고 있으니까요. Vì người này đối diện trực diện với cái chết ạ. 너무 궁금한 것들이 생기는 Nên là 거예요. người này đã thắc mắc rất nhiều cái ạ. 대부분은 Và đại đa số- 영적인 문제에 대해서요. Đại đa số những câu hỏi của người này là những vấn đề mang tính thuộc linh ạ. 그래서 그것을 이제 쭉 적어서 24가지인데요. Ông đã viết lại những câu hỏi của mình và tổng cộng có 24 câu hỏi ạ. 천주교 신부에게 보내서 이 성경을 통해서 답을 얻기를 바랬습니다. Và ông đã gửi những câu hỏi này cho cha ở bên Thiên Chúa giáo để nhận được câu hỏi thông qua sách Kinh Thánh ạ. 물론 Nhận được câu trả lời ạ. 결국에는 답을 얻지 Nhưng mà 못했지만 cuối cùng thì ông lại không nhận được câu trả lời ạ. 이분이 고민한 내용을 한번 생각해 Nhưng mà chúng 볼게요. ta hãy cùng xem những nội dung mà ông đã thắc mắc ạ. Một tháng trước khi qua đời, cố chủ tịch Lee Byung-chul, người sáng lập ra tập đoàn Samsung đã để lại một bảng những câu hỏi. Không phải là những câu hỏi liên quan đến vấn đề về tiền bạc, doanh nghiệp hay những vấn đề về kinh doanh. Trong năm thứ 2 chiến đấu với bệnh ung thư phổi, Chủ tịch Lee đã để lại những câu hỏi về con người, thần linh và cuộc đời. Làm thế nào có thể chứng minh về sự tồn tại của thần linh, Đức Chúa Trời? Tại sao thần linh không cho thấy sự tồn tại của mình một cách rõ ràng? Người ta gọi thần linh là đấng tạo hóa của muôn vật trong vũ trụ, có thể lấy gì để chứng minh cho điều đó? Kinh Thánh đã được làm ra như thế nào? Làm thế nào có thể chứng minh việc Kinh Thánh là lời của Đức Chúa Trời? Linh hồn là gì? Nếu như Đức Chúa Trời yêu thương con người, vậy thì tại sao lại đã ban sự đau đớn, bất hạnh và cái chết? Ngày tận thế có xảy đến hay không? Người ta nói là Đức Chúa Giêsu đã chết để chuộc tội thay cho tội lỗi của chúng ta. Vậy tội lỗi của chúng ta là gì? Tại sao Đức Chúa Trời lại để mặc cho chúng ta mắc tội lỗi? Làm thế nào có thể tin rằng con người sau khi chết thì linh hồn sẽ không chết mà sẽ lên thiên đàng hoặc xuống địa ngục vậy? Thế nhưng Chủ tịch Lee Byung-chul đã không thể nghe được câu trả lời cho những câu hỏi đó. 이분이
정말 죽기 전에 고민했던 24가지가 있습니다. Có 24 câu hỏi mà người này đã suy nghĩ đắn đo rất nhiều trước khi chết à? 예, 그 중에 몇 가지만 좀 생각해 보려고요. Chúng ta sẽ cùng suy nghĩ một vài câu hỏi trong số đó à? 신은 정말 존재하는가? Thần có thực sự tồn tại? 영혼은 있는가? Có linh hồn không? 죽음이란 무엇이며 죽으면 어떻게 되는가? Cái chết là gì? Và sau khi chết sẽ ra sao? 이 성경에 다 답이 있거든요. Ở trong sách Kinh Thánh thì đều có đáp án cho những câu hỏi này ạ. 우리는 죽음을 앞두면 무슨 생각을 하게 될까요? Nếu đứng trước cái chết mặc hiện thực ạ, thì chúng ta sẽ suy nghĩ gì đây ạ? 예, 아마 분명한 것은 Có lẽ rằng 죽으면 어떻게 될까? chúng ta sẽ suy nghĩ rằng sau khi chết sẽ như thế nào? 어디로 가는가? mình 분명히 sẽ đi 그 về đâu? 생각을 할 겁니다. Kiểu gì chúng ta cũng nghĩ như vậy ạ. 우리가 소풍을 가도 Kể cả khi chúng ta đi dã ngoại ạ, 어디로 가는지 알고 가죠. chúng ta sẽ biết là mình đi đâu rồi mới đi, đúng không ạ? 거기서 무엇을 하는지 생각하고 갑니다. Và chúng ta sẽ nghĩ xem mình làm gì ở đấy rồi mới đi ạ. 하루 동안 여행을 가도 그렇습니다. Kể cả đối với cái việc mình đi du lịch thì mình cũng vậy ạ. 그런데 죽음을 건너가는데 Nhưng đối với cái việc mà bước qua cái chết ạ, 내가 어디로 가는지 생각하지 않을까요? mình lại không nghĩ rằng mình sẽ làm gì ở đó và sẽ như thế nào ạ. 인생은요 준비의 연속이에요. Cuộc đời của con người là những chuỗi những sự chuẩn bị ạ. 우리는 미래를 계속 준비하고 살아갑니다. Chúng ta liên tục ạ, chuẩn bị cho tương lai ạ. 학생들은 대학 가기 위해서 공부하죠. Học sinh thì học để chuẩn bị đi lên đại học, đúng không ạ? 대학생들은 취업하기 위해서 준비합니다. Sinh viên đại học thì chuẩn bị xin việc ạ, 또 결혼을 준비하고 rồi chuẩn bị cho kết hôn, 또 육아를 준비하고 rồi chuẩn bị chăm con, 노후를 rồi 준비하잖아요. chuẩn bị cho tuổi già. 반드시 오니까 그 Bởi vì 시간이. nhất định những cái điều đó nó sẽ đến ạ. 죽음이라는 것도 Kể cả cái chết ạ, 반드시 준비를 해야 되는 거예요. là cái mà mình cũng nhất định phải chuẩn bị ạ. 톨스토이가 이렇게 말했습니다. Tolstoy đã nói như thế này ạ. 사람들이 겨우살이는 준비하는데 Con người thì chuẩn bị cho mùa đông giá lạnh, 죽음은 준비하지 않는다. nhưng lại không chuẩn bị cho cái chết. 겨울이 오는 것은 100% 사실이에요. Cái việc mà mùa đông sẽ đến là sự thật 100% ạ. 그러니까 준비해야죠. Nên người ta mới chuẩn bị, đúng không ạ? 집도 준비하고 Chuẩn bị nhà. 뭐 이렇게 좀 부서진 데 있으면 수리도 하고. Nếu như có chỗ nào bị nứt ra rồi thì chát vá lại. 근데 죽음이 온다는 것도 정말 Nhưng mà cái 사실인데 chết nó cũng là sự thật đến với chúng ta 100% ạ. 준비를 해야 된다는 거예요. Chúng ta phải chuẩn bị ạ. 신은 정말 존재하는가? Thần có thực sự tồn tại. 자, 이 성경의 하나님은요. Đức Chúa Trời được nói đến ở trong sách Kinh Thánh ạ. 아무 사람도 보지 못하였고 또 볼 수 없는 자신이. Được nói là đấng chưa người nào thấy hoặc có thể thấy được. 이게 이 신이 참 보이면 참 좋겠는데요. Nếu như mà chúng ta có thể nhìn thấy thần bằng mắt thì tốt biết mấy ạ. 보이지 않으니까 Nhưng vì không nhìn thấy ạ, 많은 사람들이 믿지 않습니다. nên nhiều người không tin ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 보이지 않는다고 없는 것이 아닙니다. không phải vì không thấy nên không tồn tại đâu ạ. 이 세상은요 안 보이는 것이 훨씬 더 많아요. Ở trên thế gian này có rất nhiều những cái không thấy nhưng nó vẫn tồn tại, và cái này nó nhiều hơn những cái thấy được rất nhiều ạ. 빙산 있죠, 빙산. Ở đây như tảng băng hà. 빙산은요 보이는 부분보다 안 보이는 부분이 훨씬 더 크거든요. Và đối với tảng băng hà, cái phần thấy được nó ít hơn nhiều so với cái phần không thấy được ạ. 학자들은 이 세상에 보이는 것은 22%에 불과하다 이렇게 말합니다. Và các nhà khoa học có nói rằng những cái mà thấy được ở trên thế gian này chỉ chiếm 22% ạ. 예, 보이지 않는 것이 많아요. Và nhưng có rất nhiều cái mà mình không thấy được ạ. 공기도 안 보이죠. Không khí mình cũng không thấy được ạ. 냄새도 Mùi cũng vậy ạ. 안 보여요. Mình cũng không thấy được ạ. 여기는 와이파이 전파가 있습니다. Ở đây có sóng wifi ạ. 그래서 인터넷을 할 수 있어요. Nên mình mới sử dụng được internet ạ. 근데 전파는 안 보입니다. Nhưng mà sóng mình không có thể sử dụng, không có thể sóng mình không có thể nhìn thấy được ạ. 우리 안에 양심 있죠? Như trong chúng ta thì có lương tâm, đúng không ạ? 있습니까? Có không ạ? 양심이 어떻게 생겼어요? Lương tâm thì có hình thù như thế nào ạ? 어떤 모양입니까? Nó có hình thù như thế nào, dáng vẻ ra sao ạ? 크기가 어떻게 됩니까? Kích thước của nó như thế nào ạ? 무게가 얼마나 나갑니까? Trọng lượng của nó bao nhiêu ạ? 없다니까요. Không có ạ. 물리적으로 존재하는 게 아니에요. Nó không phải tồn tại mang tính vật lý ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 확실히 있어요. có một điều chắc chắn là nó có tồn tại ạ. 양심이 있습니다. Mình có lương tâm ạ. 보이지 않지만 Mặc dù không thấy được ạ, 존재하는 것들이 있다고요. nhưng có những cái nó vẫn tồn tại cho dù chúng ta không thấy được ạ. 하나님도 Đức Chúa 마찬가지예요. Trời cũng vậy ạ. 하나님이 보이지 않는 이유는 Lý do mà chúng ta không thấy được Đức Chúa Trời, 하나님은 영이시기 때문에 đó là 그렇습니다. bởi vì Đức Chúa Trời là thần linh ạ. 예, 영은 살과 뼈가 없고 Thần linh thì không có thịt và xương ạ. 보이지가 않는 거예요. Nên chúng ta không có thấy được ạ. 태양으로부터 오는 광선이 여러 광선들이 있어요. Có rất nhiều những tia ánh sáng chiếu từ mặt trời xuống trái đất ạ. 그런데 눈으로 볼 수 있는 것은 Nhưng cái phần ánh sáng mà mắt chúng ta có thể thấy được, 여기밖에 안 돼요. nó chỉ nằm ở trong cái phạm vi này thôi ạ.
이 가시광선이라고 보이는 광선은 여기밖에 없습니다. Cái phần ánh sáng này, cái phần quang phổ này mà mắt mình thấy được chỉ như thế này thôi ạ. 우리 얼굴에도 벌레가 살고 있다는 거 Và 아십니까? mọi người có biết là trên mặt của chúng ta đều có những con bọ đang sống không ạ? 이게 모낭충이라고 Đây chính là trùng mô nang ạ. 수천 마리가 살고 있대요. Có hàng nghìn con đang sống trên mặt chúng ta đây ạ. 이렇게 생겼어요. Trông hình thù mặt nó như thế này ạ. 현미경으로 보면 보입니다. Nhìn bằng kính hiển vi có thể thấy ạ. 모낭충. 저기 지금 길쭉길쭉한 게 그게 진죽이에요. 그리고 우리가 잠을 잘 때 모낭에서 나와가지고 짝짓기도 하고. Và khi mà chúng ta ngủ thì những con trùng nang này thì nó sẽ chui ra và giao phối với nhau ạ. 하나님은요 애초부터 죄송합니다. Dạ xin lỗi mọi người ạ. 전화기 끄라고 그랬는데 Vừa nãy 제가 안 껐네요. vừa nãy người dẫn dắt có thông báo là tắt điện thoại mà có mỗi thầy không tắt ạ. 죄송합니다. Dạ rất xin lỗi mọi người ạ. 말을 잘 들어야 돼요. Nên chúng ta phải lắng nghe tốt người dẫn dắt ạ. 예. 하나님은요 Đức Chúa Trời ạ, 처음부터 보이는 것과 보이지 않는 것을 창조하셨어요. ngay từ ban đầu đã sáng tạo ra những cái thấy được và những cái không thấy được ạ. 그럼 우리 눈이 다 모든 것을 볼 수 있는 게 아닙니다. Chứ không phải là mắt của chúng ta có thể thấy được tất cả mọi thứ ạ. 예, 얼굴에 벌레 기어다니는 것까지 볼 수 있으면 Nếu như ví dụ chúng ta có thể thấy được cả những con bọ đang bò lẩy bẩy ở trên mặt chúng ta 우리가 서로 만나기가 어려울 thì 거예요. có lẽ rằng rất khó để chúng ta có thể gặp mặt nhau ạ. 그리고 음식에도 Kể cả trong đồ ăn ạ. 사실 보이지 않는 세균들이 있잖아요. Thực tế là nó cũng có những con vi khuẩn mà chúng ta mắt không thấy được ạ. 손에 Trên tay của chúng 세균 ta 있지 않습니까? chẳng phải là có vi khuẩn hay sao ạ? 아마 손을 한 1시간은 씻을 겁니다. Có lẽ rằng nếu như mà mình thấy được thì chắc cứ mỗi tiếng là chúng ta sẽ rửa một lần luôn ạ. 안 보이니까 편한 거예요. Nhưng mà 그죠? vì không thấy được nên còn thoải mái như thế này đấy ạ. 우리가 서로 마음이 보이지 않아서 또 편한 거예요. Và cái việc mà chúng ta không thấy được tấm lòng của nhau đó cũng là cái điều thoải mái đấy ạ. 서로의 마음이 너무 잘 보이면 Nếu như mà chúng ta thấy rõ được tấm lòng của nhau ạ, 뭐 물론 좋은 마음도 있지만 thì đương nhiên là mặc dù chúng ta cũng có tấm lòng tốt ạ, 불편한 마음도 있잖아요. nhưng mà chúng ta cũng có những tấm lòng khó chịu còn gì ạ. 안 보이는 게 복이에요, 복. Nên là không thấy là phước đấy ạ. 하나님이 그렇게 하셨어요. Đức Chúa Trời đã tạo dựng ra như vậy ạ. 네, 그러니까 감사한 거죠. Nên đó là điều cảm tạ. 또 우리 눈으로 하나님을 볼 수 없는 이유가 있는데 Và có lý do nữa mà mắt chúng ta không có thể thấy được Đức Chúa Trời. 하나님은요 너무 크신 분입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng rất to lớn ạ. 하늘은 나의 보좌요, 땅은 나의 발등상이니. Trời là ngai của ta, đất là bệ chân ta. 여기 땅은 지구를 말합니다. Đất ở đây là nói về trái đất của chúng ta. 지구가 이렇게 큰데요. Trái đất của chúng ta to lớn như thế này ạ. 하나님은 거기에 발 올려놓는 발 등상밖에 안 된다는 Nhưng 거예요. mà nó chỉ bằng một cái bệ chân mà Đức Trời đặt chân lên mà thôi ạ. 예, 여기 코끼리 위에 개미가 Nhưng 있습니다. ở đây có con kiến đang bò trên người con voi ạ. 예, 개미는요 코끼리 위에 있지만 코끼리를 못 봐요. Mặc dù con kiến đang ở trên con voi nhưng nó lại không thấy được con voi ạ. 코끼리가 어디 있어? Nó nói rằng lấy đâu ra con voi nào. 이런 것밖에 안 보여요. Nó chỉ thấy mỗi cái này thôi ạ. 하나님 너무 크시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời rất to lớn ạ. 우리 하나님 볼 수 없습니다. Nên chúng ta không có thể thấy được Đức Chúa Trời ạ. 우주가요 끝이 없다는 거 아세요? Mọi người có biết là vũ trụ không có điểm kết không ạ? 50년 전에 50 năm trước đây ạ, 미국에서 우주선을 쏘아 올렸습니다. Mỹ đã phóng vệ tinh nhân tạo lên vũ trụ ạ. 보이저라는 우주선인데 Đó chính là tàu con thoi mang tên Voyager ạ. 지금도 날아가고 있어요. Bây giờ nó vẫn đang bay ở trong vũ trụ ạ. 그 끝이 없어요 우주가. Vũ trụ không có điểm kết ạ. 하나님이 끝이 없으신 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng không có điểm kết ạ. 하나님이 정말 크신 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng rất to lớn ạ. 작품을 보면은 Khi mà chúng ta nhìn vào tác phẩm ạ, 그 사람이 얼마나 뛰어난 사람인지 알 수 있잖아요. chúng ta có thể biết được rằng cái người tạo ra tác phẩm đó là một người tuyệt vời và vượt trội biết bao ạ. 핸드폰을 만든 사람들을 보면은 Nếu như chúng ta nhìn vào những người mà tạo ra chiếc điện thoại ạ, 야 대단하다. thì chúng ta sẽ thấy là người ta rất tuyệt vời đúng không ạ? 대단한 능력이 있구나 알 수 Người 있잖아요. này mình có thể biết rằng người này là có một cái tiềm năng, một cái tri thức rất vĩ đại đúng không ạ? 만물을 보면 하나님의 능력을 알 수 있는 Nhưng mà 거예요. nhìn vào muôn vật chúng ta có thể biết được về Đức Chúa Trời ạ. 우리의 눈은 또 불완전한데 Mà có một cái nữa là mắt chúng ta rất là không hoàn hảo ạ. 착시라는 것이 있습니다. Nên mắt của chúng ta có hiện tượng nhầm thị ạ. 위에 선과 아래 선이 Cái đường vạch ở bên trên với bên dưới ạ, 똑같은데 nó 길이가 là có kích thước bằng nhau ạ. 그런데 다르게 보이잖아요. Nhưng mà chúng ta lại nhìn trông nó khác nhau đúng không ạ? 이 삐뚤빼뚤하게 보입니다. Chúng ta nhìn cái đường này nó xiên xẹo đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 크기가 달라 보이죠, 빨간 공이. Hay như chúng ta nhìn thấy hình tròn đỏ ở đây nó có kích thước khác nhau đúng không ạ? 자, 이 사진은요.
흑백 사진이에요. Nhưng mà hình ảnh này nhìn giống như hình ảnh có màu nhưng nó là hình ảnh đen trắng đây ạ. 원래 흑백 사진입니다. Nó vốn là hình ảnh đen trắng à? 근데 여기에 색깔이 있는 사선을 그렸어요. Chỉ là người ta vẽ những cái đường thẳng có màu ở bên trên cái hình này thôi ạ. 그러니까 우리의 뇌가요 색깔을 입힌 거예요. Nên là, 스스로. nên là não bộ của chúng ta nó tự định hình nhập vào đây là hình ảnh có màu ạ. 진짜 신기하죠. Thực sự rất thần kỳ đúng không ạ? 그러니까 우리가 눈으로 보는 게 다 정확한 게 아니에요. Tức là tất 사실은. cả mọi thứ mà chúng ta nhìn bằng mắt không phải lúc nào nó cũng chính xác ạ. 여기 빨간색으로 보이시죠? Mọi người có thể nhìn thấy cái trái dâu này màu đỏ đúng không ạ? 근데 이 사진은 사실은 흑백 사진입니다. Nhưng mà thực tế là cái hình ảnh này là hình ảnh đen trắng ạ. 네. 그런데 딸기가 빨갛잖아요. Nhưng mà dâu tây thì màu đỏ đúng không ạ? 그러니까 우리의 뇌가 빨갛게 색을 생각하는 거예요. Nên là tự động não của chúng ta nó nhập vào làm thành màu đỏ ạ. 오른쪽에 있는 선은 회색깔입니다. Cái đường màu bên cạnh này là nó là màu xám đấy ạ. 회색깔이죠, 회색. Là màu xám ạ. 회색이에요, 회색. Là màu xám ạ. 근데 요거를 이제 이렇게 보면 회색인데 Nhìn như thế này nó thành màu xám ạ. 맞나요? 이게 Đúng không ạ? 화 색이 잘 안 보이네요. Mọi người 이게. nhìn thấy không rõ màu đúng không ạ? 네. 근데 다 같이 보면은 Nếu nhìn cùng nhau thì nó sẽ thành màu đỏ ạ. 이것도 하면 저는 이거 참 재밌는데 Thầy thấy cái video này rất là thú vị ạ. 이 실험을 했으면 실험 Người ta đã làm thí nghiệm à? 사진 두 사람을 보여주고 Người này cho cái người phụ nữ này xem 2 bức hình à? 마음에 드는 한 사람을 고르라 했어요. Và bảo người phụ nữ này hãy chọn ra người mà mình cảm thấy thích hơn ạ. 그래서 한 여성분이 이제 마음에 드는 사람을 골랐단 Nên là 말이에요. người phụ nữ này đã chọn ra cái người mà mình thích hơn trong hai 근데 người 그 này ạ. 사진을 고른 사람 사진을 준 게 아니라 다른 사람 사진을 줘요. Nhưng mà rồi sau đó cái người cho lựa chọn kia lại đổi cái bức hình mà người phụ nữ này lựa chọn và đưa cho cái hình ảnh của người 근데 khác ạ. 그걸 몰라요. Nhưng mà người phụ nữ này lại không nhận ra điều đó ạ. 아니 자기가 방금 골라놨는데도 모른다니까. Rõ là người phụ nữ này vừa chọn cái người kia nhưng mà đổi người mà người này lại không biết ạ. Cuối cùng thì thí nghiệm đã bắt đầu. Hãy chọn bức ảnh bạn thích trong 2 bức ảnh bạn thấy phía trước này. Người này ạ. Ngay lập tức, bức ảnh thay đổi. Tại sao bạn lại chọn bức ảnh này ạ? Bức ảnh mà Trong Hoa chọn là người đàn ông bên trái. Tuy nhiên, bức ảnh mà cô ấy đang xem chính là người đàn ông này và hỏi xem cô ấy có thích không. Nhìn người này cười trông tích cực ạ. 자기가 고른 사진이 아니거든요. Cái ảnh này thực tế không phải là cái ảnh người ban đầu mà người này chọn ạ. 근데 우리가 이런 실험을 해도 똑같을 거예요. Có lẽ là nếu như chúng ta có một cái thí nghiệm tương tự thì mình cũng sẽ giống như người này thôi ạ. 사람이 방금 본 것도 Kể 모른다니까요. cả con người vừa nhìn xong cũng không biết ạ. 그러니까 이런 불완전한 눈으로 Nên bằng đôi mắt không hoàn hảo này 하나님을 보고 믿는다는 것은 어렵습니다. thì cái việc mà phải nhìn vào Đức Chúa Trời mình mới tin ạ thì đó là điều khó ạ. 보이지 않는 것을 볼 수 있도록 하는 매개체가 있죠. Có những cái vật trung gian để cho chúng ta có thể thấy được những cái mà không thấy được ạ. 너무 작아서 안 보이는 것은 현미경으로 볼 수 있고요. Những cái nhỏ quá không thấy được mình có thể dùng kính hiển vi để xem ạ. 망원경으로 멀리 있는 별을 볼 수 있습니다. Dùng kính thiên văn học mình có thể thấy được những ngôi sao ở trên bầu trời cao ạ. 하나님을 볼 수 있는 두 가지 방법. Và có 2 cái mình có thể thấy được về Đức Chúa Trời ạ. 하나는 만물을 보는 겁니다. Đầu tiên là nhìn vào muôn vật ạ. 그리고 또 하나는 성경입니다. Và thứ hai là sách Kinh Thánh ạ. 같이 한번 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc câu Kinh Thánh trên màn hình ạ. Những gì 창세로부터 về Đức Chúa 그의 Trời 보이지 mà 아니하는 mắt trần 것들, không thấy 곧 được, 그의 tức 영원하신 là quyền 능력과 năng đời 신성이 đời và thần 그 tính của 만드신 Ngài, 만물에 thì 분명히 ngay từ 보여 buổi 알게 sáng 되나니 thế, người 그러므로 ta đã 저희가 nhận thức 핑계치 rõ ràng 못할 khi quan 지니라. sát các tạo vật của Ngài, cho nên họ không thể bào chữa được. 예, 만물에 두 가지가 확실히 보이는데 Trong muôn vật mình có thể thấy được rõ ràng 2 điều ạ. 예, 능력과 신성입니다. Đó chính là quyền năng và thần tính ạ. 예. 영어로 보면은 power, Ở trong tiếng Anh là power Godhead. và Godhead ạ. 예? 이게 능력과 지혜를 말하는 Đây là 거예요. nói về quyền năng và sự khôn ngoan ạ. 모든 건축물은요 Ở trong mọi các tòa kiến trúc 두 가지가 thì 필요합니다. nó đều gồm bao 2 yếu tố lớn 설계와 Đầu 시공 tiên 능력이야. là bản thiết kế và thứ hai là trình độ thi công 이게 지혜거든요. Và cái bản thiết kế là sự khôn ngoan 이게 능력이거든요. Còn cái việc thi công là năng lực 이 두 가지가 필요한 거예요. Mà cần cả 2 cái này 예. 그러니까 만물에 Ở trong muôn vật
만물 속에 있는 그 지혜와 능력을 생각해 보면은 Nếu như chúng ta nhìn vào sự khôn ngoan và quyền năng ở trong muôn vật này 만드니가 있다는 것을 알 수 있다는 chúng ta sẽ 거예요. biết ngay là có đấng tạo ra chúng 이런 거는 저절로 된 거예요. Những cái này là tự nhiên đúng không ạ? 이거는 모자바위입니다. Những cái này chính là tảng đá nón 네. 이거 비슷하게 생겼습니까? Trông nó có giống nhau không ạ? 딱 보면 여기 저절로 생긴 Nhìn 거죠. cái là mình biết ngay là tự nhiên đúng không ạ? 이 코끼리 바위입니다. Đây là tảng đá voi 저절로 생겼습니다. tự nhiên mà có đúng không ạ? 누가 만든 거 아닙니다. Không phải là do ai đó tạo ra. 그런데 이거를 저절로 생겼다라고 이야기하면은 Tuy nhiên nếu như ai đó nói rằng cái này tự nhiên mà có 그건 좀 문제가 있는 사람이에요. thì đó là người có vấn đề rồi 그죠? đúng không ạ? 이거는요. Thế thì con voi thật thì sao ạ? 훨씬 더 복잡합니다. Nó phức tạp hơn rất nhiều đúng không ạ? 절대 저절로 생길 수가 Tuyệt 없습니다. đối không thể nào mà ngẫu nhiên mà có được 누가 만들었냐 이거예요. Thế thì ai làm ra con voi này 이런 시계 하나도요. 저절로 조립이 안 돼요. Kể cả một cái đồng hồ như thế này thôi không phải nào mà nó tự nhiên mà lắp đặt với nhau 이런 아무리 그 단순한 장난감도요. Kể cả cho dù là một đồ chơi rất đơn giản đi nữa 이 병에 넣고 흔든다고 조립이 되는 게 아닙니다. không phải là chúng ta bỏ những cái mảnh ghép vào trong lọ lắc vài lần là nó thành hình đâu 이 세상에 저절로 되는 건 아무것도 없어요. Trên thế gian này không có bất cứ một cái nào tự nhiên mà có 요리 재료들이 많이 있습니다. Có rất là nhiều những cái nguyên liệu nấu ăn 예? 대충 냄비에 집어넣으면 요리가 됩니까? Có phải là đại khái chúng ta cứ ném hết vào nồi nó thành đồ ăn không 저절로 돼요? Có thể nào mà tự nhiên thành đồ ăn không 안 된다니까요. Không được 예? 이렇게 되지. Nó sẽ thành thế này thôi 우주 만물을 보면은요 너무 Nhìn 아름답습니다. vào muôn vật chúng ta có thể thấy rất đẹp 얼마나 다양한 식물들이 있어요. Có nhiều những sinh vật thần kỳ biết bao 이런 거 보면요 Nhìn vào những cái này 새를 만드신 분하고 꽃을 만드신 분이 같은 분이에요. thì chúng ta có thể biết được rằng đấng mà tạo ra con chim và đấng tạo ra loài hoa là cùng một đấng 이 아름다운 꽃은 저절로 되는 게 Những 아닙니다. bông hoa đẹp đẽ không phải tự nhiên mà có đâu 우리 사람도 아름다워지려면 시간도 필요하고 노력도 필요하잖아요. Để con người mình trở nên đẹp đẽ chúng ta cũng cần thời gian và nỗ lực đúng không ạ? 어떻게 이런 아름다움이 저절로입니까? Làm thế nào mà những cái sự đẹp đẽ này nó lại tự nhiên mà có được 원숭이 꽃도 Cũng 있고요. có bông hoa hình con khỉ 네, 발레리나 꽃도 있고. Có những bông hoa múa ballet 네. 네. 아이가 강보에 쌓여져 있는 모습 같죠? Hình ảnh này giống như em bé đang được quấn trong khăn quấn đúng không ạ? 네. 이런 꽃도 있습니다. Cũng có loài hoa như thế này 네. 꽃이 피면 Lúc 아름다운데 nở hoa thì đẹp 그게 지면 Nhưng mà khi mà nó héo 이런 모습이 thì 되고 nó thành ra như thế này 입술 꽃도 있어요. Cũng có cái bông hoa hình đôi môi 뭐가 진짜입니까? Môi nào mới là thật đây 실제 있는 거예요. Cái này là có thật đấy 자, 이 눈 못 보신 분 계시죠? Chắc là ở đây cũng có những vị chưa bao giờ nhìn thấy tuyết đúng không ạ? 이 작년 겨울에 Vào mùa đông năm ngoái 네. 저희 집 앞입니다. Cái này là cảnh quay trước nhà của thầy ở bên đấy 눈이 많이 왔어요. Lúc đấy tuyết rơi rất là nhiều 자, 근데 이 눈을 보면요. Nhưng những bông tuyết 눈 속에도 아름다움이 있어요. Ở trong những bông tuyết cũng có sự đẹp đẽ 네. 이런 육각형 모양의 결정을 볼 수가 있는데 Mình có thể nhìn thấy những khắc thể như thế này với hình là lục giác 진짜 놀라운 거는 Và một điều rất kinh ngạc ở đây 이게 동일한 모양의 결정이 하나도 없다는 거예요. Đó là không có một bông tuyết nào có hình thù giống nhau 눈이 이렇게 많이 오는데 Trong khi tuyết rơi nhiều như thế này 동일한 모양이 하나도 없어요. Nhưng lại không có một bông tuyết nào có hình dáng giống nhau 와, 대단한 거예요. Thực sự rất thần kỳ đúng không ạ? 이 무엇인가 창조한다는 건 어려운 겁니다. Để sáng tạo một cái gì đó nó là điều rất khó 새로운 것을 만든다? 어려운 거야. Tạo một cái gì đó mới là điều rất khó 그런데 하나님은요, 무궁무진하게 새로운 것을 계속 만들어요. Nhưng mà Đức Trời của chúng ta là đấng vô hạn đã luôn luôn tạo ra cái mới 지구상에 80억의 인구가 있습니다. Ở trên thế giới của chúng ta có hơn 8 tỷ người 예? 같은 사람, 모양이 같은 사람은 한 사람도 없어요. Không có một ai có hình thù hoàn toàn giống hệt nhau 생긴 게 다르고 성격이 다르고 다 달라요. Tính cách hay là khuôn mặt, hình hài đều khác nhau 우리는 유일무이한 존재입니다. Chúng ta là tồn tại duy nhất 네. 그러니까 이미 귀한 사람들이다 이 Bởi 말이에요. vậy nên có nghĩa là mỗi chúng ta đều là những tồn tại rất quý báu 유일무이하다는 건 귀하다는 뜻이죠. Duy nhất có nghĩa là quý giá, quý báu đúng không ạ? 그러니까 하나님이 우리 각자를 만드실 때 Tức là khi mà Đức Chúa Trời tạo dựng ra mỗi chúng ta 한 사람 한 사람 귀하게 만드신 거예요. Đức Chúa Trời tạo ra mỗi chúng ta là những chủ thể rất quý báu rồi 공장에서 찍어내는 물건은요, Còn những cái đồ vật mà sản xuất hàng loạt ở trong những nhà máy 되게 싸요. thì giá của nó rất là rẻ đúng không ạ? 가치가 떨어진단 말이에요. Giá trị của nó thấp đúng không ạ? 유일무이한 건 가치가 있는 Nhưng 거예요. đồ gì là duy nhất thì giá trị của nó rất cao
자, 이 정자와 난자가 만나는 모습인데요. Đây chính là hình ảnh khi mà tinh trùng gặp trứng ạ. 이 정자가요. 한번 그 이제 정자와 남자가 만날 때 3억 마리의 정자가 난자를 향해서 이렇게 간다고 합니다. Và người ta nói rằng ạ, mỗi khi mà những con tinh trùng này bơi đến trứng là có khoảng 300 triệu con tinh trùng sẽ bơi đến ạ. 그리고 한 마리의 정자만 Và sẽ chỉ có duy nhất một con ạ. 난자와 결합이 되는 거예요. Có thể kết hợp với lại trứng ạ. 이미 우리는 1등을 한 사람들입니다. Tức là chúng ta là những người số 1 rồi ạ. 어머니 뱃속에서 Ở trong bụng mẹ của chúng ta, 3억 마리 중에 trong số 300 triệu con đó ạ, 이미 1등으로 태어난 거예요. chúng ta là người số 1 được sinh ra rồi ạ. 자부심을 가져도 됩니다. Nên chúng ta có thể đem theo lòng tự hào ạ. 자, 어머니 뱃속에서 이렇게 아이가 성장이 됩니다. Đứa trẻ ở trong bụng mẹ thì được hình thành và trưởng thành như thế này ạ. 네, 그죠? Đúng không ạ? 너무 놀랍죠? Rất là kinh ngạc đúng không ạ? 이게 내 모습이에요. Đây là hình ảnh của mình đấy ạ. 성경에서 하나님이 Ở trong sách Kinh Thánh ạ, 나를 지으심이 신묘막측하심이라. có nói rằng là vì con được dựng nên một cách đáng sợ và lạ lùng ạ. 네, 이런 것이 어떻게 저절로 될 수 있겠습니까? Làm thế nào mà những cái này có thể tự nhiên mà có được ạ? 이 아이들은요 살로 덮여 있습니다. Những đứa trẻ ạ, thì đầu tiên là được bao bọc bởi lớp da thịt trước ạ. 그리고 12주가 됐을 때 Rồi khi mà đến tuần 12 ạ, 이 몸속에 있는 그 말랑말랑한 부분이 뼈가 되거든요. những cái phần mềm mềm như ở trong cơ thể ạ, lúc này nó mới bắt đầu hình thành xương ở tuần thứ 12 ạ. 성경에 보면은 Nhưng ở trong sách Kinh Thánh có nói chính xác hơn ạ. 가죽과 살로 내게 입히시며 뼈와 힘줄로 나를 뭉치시고. Chúa đã mặc cho con da và thịt đan dệt con với xương và gân. 예, 이게 순서를 말하는 거예요. Ở trong này là nói về thứ tự đấy ạ. 우리가 생각하기를 먼저 뼈가 있어야 될 것 같은데. Như chúng ta nghĩ ạ, đầu tiên là phải có xương trước đúng không ạ? 근데 그렇게 하지 Nhưng mà Đức 않으셨습니다. Chúa Trời đã không tạo dựng chúng ta như vậy ạ. 먼저 살이 덮이고 Đầu tiên Đức Chúa Trời đã tạo dựng cho chúng ta bằng da và 그리고 thịt ạ. 심장과 내장이 만들어지고 Rồi sau đó tạo dựng nội tạng tim và nội tạng ạ. 그 다음에 뼈가 만들어져요. Rồi sau đó mới tạo thành xương ạ. 너무 신기하죠. Rất là thần kỳ đúng không ạ? 아이벤자의 태에서 뼈가 어떻게 자라는 것을 내가 알지 못함 같이. Cũng chẳng biết bào thai hình thành trong bụng mẹ thế nào. 예. 저절로 생긴 게 아닙니다. Không phải tự nhiên mà có đâu ạ. 우리 뼈를 인체의 뼈를 살펴보면은 Kể cả những khớp xương ở trong cơ thể con người ạ. 이게 다 조립품으로 돼 있어요. Cái này đều như một tác phẩm lắp ghép hoàn hảo ạ. 모두 이렇게 생겼습니다. Tất cả mọi người thì đều có được lắp ghép như thế này ạ. 정확하게 조립되게 만들어져 있어요. Những mẩu xương của chúng ta được lắp ghép một cách khớp hoàn chỉnh ạ. 조각조각 나 있다고요. Theo từng khớp, theo từng miếng chứ không phải là một khối ạ. 아이들이 그 장난감을 사면 이렇게 조립하지 않습니까? Khi mà trẻ con mua đồ lắp ghép về thì nó sẽ lắp ghép lại đúng không ạ? 그렇게 돼 있어요. Nó sẽ lắp ghép lại ạ. 그리고 심장에서 나가는 이 동맥이 피가 Và máu từ động mạch của tim chuyển ra ạ. 온 몸에 다 이렇게 흩어져 있습니다. Nó sẽ phân bổ toàn bộ trên cơ thể ạ. 그리고 다시 심장으로 들어가는 Và sau 정맥이 đó 있죠. nó sẽ có tĩnh mạch là vận chuyển máu từ cơ thể vào tim đúng không ạ? 그리고 온 몸에는 림프절이라고 하는 면역을 담당하는 그 기관이 다 이렇게 퍼져 Và cơ 있습니다. thể của chúng ta thì đều có các cơ quan được gọi là hạch, được phân tán ra khắp cơ thể để đảm nhận vai trò đó là làm tăng hệ miễn dịch ạ. 그리고 신경절이 펼쳐져 있고. Và trong cơ thể của chúng ta thì cũng có hệ thần kinh ạ. 그러니까 이 사람이 얼마나 복잡합니까? Nên là cơ thể người của chúng ta nhìn thế này thôi nhưng mà phức tạp biết bao ạ. 저절로 생길 수가 없어요. Không thể nào mà ngẫu nhiên mà có ạ. 자, 사람이 살려면요 Để con người của chúng ta có thể sống ạ 에너지가 thì 필요한데 cần có năng lượng ạ. 산소가 필요하고요. Chúng ta cũng cần oxy ạ. 또 영양소가 필요합니다. Chúng ta cũng cần chất dinh dưỡng ạ. 이 공기 중에 21%가 산소예요. Ở trong không khí của chúng ta 21% là oxy ạ. 그래서 우리가 숨을 쉬잖아요. Nên là khi mà chúng ta hít thở ạ, 그러면 공기가 이 폐로 들어가면서 lúc này không khí sẽ đi vào trong phổi. 이 산소와 질소를 분리시켜서 Phổi của chúng ta nó sẽ tách rời oxy với nitơ ra. 산소만 탁 몸에다가 집어넣어요. Và sau đó nó lấy cái oxy này cho vào trong cơ thể ạ. 예, 공기를 분해하는 거예요. Tức là 이거는. phổi của chúng ta nó có cái chức năng là phân tách khí ra. 몸에 대단한 기능이 있는 거예요. Cơ thể của chúng ta có một cái chức năng rất thần kỳ ạ. 그래서 그 산소를 Và nó sẽ lấy cái oxy này 이 피 속에 있는 적혈구에다가 담아요.
nó sẽ cho lên hồng cầu ở trong máu của chúng ta và cho vào đây để nó vận chuyển trong cơ thể ạ. 그럼 혈액이 온 몸을 돌아다니면서 산소를 공급하는 겁니다. Và khi mà máu của chúng ta chảy trên toàn cơ thể, nó sẽ đồng thời cung cấp oxy ạ. 그런 기능이 여기 있어요. Trong cơ thể của chúng ta nó có cái chức năng như vậy đấy ạ. 그리고 음식을 먹으면은 Và khi mà chúng ta ăn đồ ăn 예, 이제 그 음식 자체가 우리에게 에너지를 주는 게 아니거든요. không phải là chính cái đồ ăn đó nó sẽ tạo thành năng lượng cho chúng ta luôn ạ. 탄수화물은 분해해서 포도당으로 만들어서 흡수해요. Đầu tiên là carbon hydrate này nó sẽ chuyển đổi thành glucose và sau đó nó sẽ tạo thành cái năng lượng cho chúng ta. 우리가 고기 먹잖아요. Khi mà chúng ta ăn thịt ạ, 단백질을 먹는 거예요. tức là chúng ta ăn protein ạ. 그러면 몸에서 키 소화기관에서 Thì trong cơ thể những cái cơ quan tiêu hóa của chúng 그걸 ta 아미노산으로 바꿔서 흡수해요. thì nó sẽ biến đổi thành axit amin và hấp thụ ạ. 그러니까 이게 완전히 화학 공장이거든요. Nên hoàn toàn cơ thể của chúng ta nó giống như một nhà máy hóa học ạ. 그냥 고기 먹어서 그게 그냥 흡수되는 게 아니고요. Không phải là chúng ta ăn thịt cái nó hấp thụ luôn ạ. 여기서 다 바꾸는 거예요. Mà sau đó mà trong cơ thể của chúng ta nó sẽ biến đổi phân tách ạ. 그리고 이그 중간에 다 배달을 다 해줍니다. 영양분을 Và giữa chừng ạ nó đều có những cơ quan để vận chuyển những cái này đi ạ, 온 몸으로. cho toàn cơ thể ạ. 대단한 거예요. Cơ thể của chúng ta rất thần kỳ ạ. 이 몸 자체가 Chính cơ thể của chúng ta rất thần kỳ ạ. 우리 몸에 있는 혈관을 다 이렇게 채취를 했습니다. Người ta 뽑아냈습니다. đã rút hết mạch máu trong cơ thể ra thì được như thế này ạ. 이 몸에 있는 혈관이요. Những mạch máu ở trong cơ thể ạ, 16만 킬로미터라고 그래요. nó có độ dài là 160.000 km ạ. 16만 킬로미터. 160.000 km 엄청난 거예요. là rất dài đấy ạ. 지구 한 바퀴 도는데 4만 킬로입니다. Đi vòng quanh trái đất là chỉ mất 40.000 km thôi ạ. 근데 지구를 4바퀴 돌릴 수 있어요. Bởi vậy cái độ dài của mạch máu này là có thể đi vòng quanh trái đất 4 vòng ạ. 대단하죠. Rất là tuyệt vời đúng không ạ? 성경은 피에 생명이 있다라고 이야기합니다. Và trong sách Kinh Thánh có nói cho chúng ta biết rằng sinh mạng của xác thịt nằm ở trong huyết ạ. 과거로부터 많은 사람들은 심장에 생명이 있다라고 생각을 했는데 Nhiều người ở trong quá khứ cứ nghĩ rằng sinh mạng thì nằm ở trong tim ạ. 더 정확하게 얘기하면은 Nhưng mà nói chính xác hơn ạ, 육체의 생명은 피에 있다. sinh mạng của xác thịt là nằm ở trong máu ạ. 이게 더 맞는 말이에요. Đây mới là câu chính xác hơn ạ. 1달러 지폐에 보면은 Ở trong đồng $1 của Mỹ ạ, 미국의 초대 대통령 화상이 기록돼 có 있습니다. khắc hình ảnh của vị tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ ạ. 조지 워싱턴이라는 사람인데요. Ông tên là George Washington ạ. 이 사람 왜 죽었냐? Và tại sao người này lại chết ạ? 방열 치료를 받다가 Người 죽었습니다. này đã chết do quá trình là trị liệu hút máu xấu ạ. 방열 치료는 피를 뽑아가지고 치료하는 치료법이에요. Trị liệu hút máu xấu là sẽ rút máu ra và để máu xấu đấy ra khỏi cơ thể ạ. 200년 전이죠. Đây là khoảng 200 năm trước thôi đấy 이 ạ. 당시 가장 의학이 발달한 나라가 미국입니다. Quốc gia phát triển về nền y học nhất thời đó là Mỹ ạ. 근데 이 조지 워싱턴이 감기에 걸렸어요. Nhưng mà lúc đó George Washington chỉ là bị cảm cúm thôi ạ. 근데 이제 빨리 치료를 하고 일을 해야 Và 되니까 lúc này ông phải chữa trị nhanh để làm việc ạ. 피를 뽑았습니다. Nên ông đã rút máu ra. 근데 안 나요. Nhưng mà không khỏi ạ. 2번, 3번. Ông lại rút thêm 2-3 lần nữa ạ. 2리터를 뽑았어요. Và tổng cộng người ta đã rút 2 lít máu của ông 우리 ạ. 몸에는 한 5리터 정도의 피가 있습니다. Trong cơ thể của chúng ta chỉ có khoảng 5 lít máu thôi ạ. 2리터 정도 뽑으면 죽어요. Mà rút 2 lít máu là chết ạ. 죽었어요, 그래서. Nên là vị tổng thống này đã chết ạ. 200년 전만 해도요. Chỉ khoảng 200 năm trước đây thôi ạ. 예, 피에 생명이 있다는 거 몰랐던 거예요. Người ta cũng không biết là sinh mạng của xác thịt nằm ở trong huyết ạ. 성경 레위기는 3,500년 전에 기록된 책입니다. Nhưng mà cuốn sách Kinh Thánh Lê Vi Ký này được ghi chép cách đây 3.500 năm trước ạ. 여기 심장을 수술하는 사람의 이야기가 있는데 Ở trong này có ghi hình về một cuộc phẫu thuật tim ạ. 심장 수술을 해야 되니까 심장을 멈춰야 돼요. Phải phẫu thuật tim, vì vậy nên người ta phải cho tim ngừng đập ạ. 심장을 멈추니까 심장 역할을 할 수가 없죠. Khi mà tim ngừng đập thì tim không đóng vai trò của mình được ạ. 그래서 기계로 피를 돌려요. Nên là người ta sử dụng máy móc để vận chuyển máu ạ. 근데 심장 멈춰도 여전히 살고 있어요. Nhưng mà cho dù tim người này ngừng đập thì người này vẫn sống ạ. 한번 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. Ca phẫu thuật hôm nay là một cuộc đại phẫu thuật. Phải mở tim ra và thay thế 2 van tim bằng van nhân tạo. Phẫu thuật thay van tim yêu cầu phải can thiệp trực tiếp vào bên trong tim. Do đó, việc ngừng tim trong quá trình phẫu thuật là điều cần thiết tuyệt đối ạ.
Tim, cơ quan quyết định sự sống. Tim đã ngừng đập. Vậy, làm thế nào mà anh Park Bom vẫn có thể sống được? Máu của anh Park Bom đang chạy vòng quanh cơ thể thông qua thiết bị tuần hoàn ngoài cơ thể. Tại đây, máu được cung cấp oxy trong lành rồi quay trở lại cơ thể. Trong suốt thời gian phẫu thuật, máy này thay thế chức năng tim và phổi của anh Park Bom. Việc tim ngừng đập lâu là một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến tử vong. Tuy nhiên, như trong trường hợp này, khi tim đã ngừng đập, nhưng nếu máu vẫn được lưu thông khắp cơ thể, thì sự sống vẫn được duy trì. Trong khoảnh khắc này, đối với anh Park Bom, máu đỏ này mới chính là sinh mạng của anh. 여기서도 이 피가 생명이라고 이야기하잖아요. Ở trong này người ta cũng có nói sinh mạng của mình là ở trong máu đúng không ạ? 성경은 왜 어떻게 그걸 알고 있을까요? Làm thế nào mà sách Kinh Thánh lại biết và nói về điều này ạ? 간단한 겁니다. Rất đơn giản thôi ạ. 하나님이 그렇게 만들었으니까요. Vì Đức Chúa Trời đã làm ra. 만든 사람은 아는 거예요. Người làm ra thì có thể biết ạ. 그래서 우리 시대는 과학이 발달하면서 Trong khi thời đại của chúng ta khoa học phát triển ạ, 많은 과학적인 원리들을 발견했죠. người ta đã phát hiện rất nhiều những cái nguyên lý mang tính khoa học đúng không ạ? 우주라든지 지구라든지 Ví dụ như là về vũ trụ hay về trái đất ạ, 인체 생명의 어떤 원리라든지. hay là những nguyên lý trong cơ thể sinh lý của con người ạ. 그런데 놀라운 것은 Và một điều kinh ngạc ạ, 이 성경에 là ở trong Kinh Thánh ạ, 과학적인 발견보다 수천 년 앞서서 이미 기록됐다라는 거예요. những cái nội dung này ạ đã được ghi chép ở trong sách Kinh Thánh từ trước khi mà những khám phá về mặt khoa học được khám phá ra. 물리, 천문, 지질, 성서는 과학의 총서다. Vật lý, thiên văn, động đất, Kinh Thánh là bộ sách khoa học. 아니 성경에 왜 과학적인 이야기가 있습니까? Tại vì sao trong sách Kinh Thánh lại có những cái nội dung mang tính khoa học ạ? 70여 곳에서 Khoảng 70 chỗ ở trong Kinh Thánh ạ 이미 과학적인 내용이 기술돼 있다라는 거예요. đã ghi chép những chứng cứ về mặt khoa học rồi ạ. 그 말은 Câu đó có nghĩa là 하나님이 창조주기 때문에 vì Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo ạ, 그걸 알고 있다라는 거죠. nên là có thể biết ạ. 그래서 우리 5분만 쉬고 Chúng ta 이어서 cùng nghỉ 5 하겠습니다. phút và bắt đầu tiếp ạ. 자 여기 보세요. Mọi người nhìn ở trên đây ạ. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Ban đầu Đức Chúa Trời sáng tạo trời và đất. 예, 예. 성경의 하나님은 창조주입니다. Đức Chúa Trời được nói đến ở trong sách Kinh Thánh là đấng sáng tạo ạ. 집마다 지은 이가 있으니 만물을 지으시는 하나님이시니라. Thật vậy, nhà nào cũng phải do một người nào đó xây dựng nên, nhưng Đức Chúa Trời là đấng tạo dựng muôn vật. 예, 다 집이 지은 이가 있습니다. Nhà nào cũng có ai đó xây dựng nên ạ. 저절로 지어지는 집은 없죠. Không có ngôi nhà nào tự nhiên mà có đúng không ạ? 우주라는 이름의 뜻은요, Cái từ vũ trụ ạ, 집이란 뜻이잖아요. có nghĩa là nhà. 집우 집주, Vũ nhà, trụ nhà, 큰 집입니다. 큰 là 집. một ngôi nhà lớn ạ. 이 영어로는 코스모스, Ở trong tiếng Anh là cosmos ạ. 질서라는 Và 의미입니다. nó có ý nghĩa là trật tự ạ. 예. 이 성경에는 과학적인 이야기들이 많이 있는데요. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nhiều câu chuyện nói về khoa học ạ. 이 70여 곳 다 찾아보기는 어렵고 Để mà tìm hết 70 chỗ thì không có thời gian ạ. 예, 두 가지만 한번 생각해 Chúng ta trước 보겠습니다. tiên là sẽ xem hai cái ạ. 이 성경에 번개 이야기가 나오는데요. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói đến sấm chớp ạ. 번개의 역할을 두 가지를 말씀하고 Ở 있습니다. trong này thì có nói đến hai vai trò của sấm chớp ạ. 예. 이런 것들로 만미를 징벌하시며 이런 것들로 식물을 풍비히 주시느니라. Ngài dùng các điều ấy nuôi dưỡng các dân tộc và ban lương thực dồi dào. 예, 번개로 Dùng sấm chớp ạ. Trong tiếng Anh có nói cụ thể là sấm chớp ạ. 예, 우리가 보통 생각할 때 번개가 하나님 내리시는 거라고 생각하잖아요. Bình thường thì chúng ta nghĩ là dùng sấm chớp thì là trời phạt đúng không ạ? 그래서 이 나쁜 짓 하면 번개 맞아 죽을 수도 있다 이런 말이 있잖아요. Nên là cũng có những câu nhiều khi người ta nói rằng nếu như mà sống không tốt thì bị sét đánh, bị trời phạt đánh chết ạ. 그건 이해가 되는데 Thì mình có thể hiểu được. 이게 이해가 안 되는 거예요. Nhưng mà có một cái là mình không hiểu được ở đây là cái này ạ. 이 번개와 식물이 무슨 관계가 있나? Giữa sấm chớp với lại lương thực thì có liên quan gì với nhau ạ? 식물이라는 건 푸드입니다. 푸드. Lương thực ạ, đồ ăn ạ. 음식을 말하는 거예요. Đang nói về đồ ăn ạ. 번개와 식물이 무슨 상관이 있을까요? Rốt cuộc sấm chớp với lại đồ ăn thì có liên quan gì với nhau ạ? 우리 시대에
어떤 관계가 있는지 밝혀졌습니다. Người ta đã phát hiện ra mối quan hệ này trong thời đại của chúng ta. 번개는 생명체의 최대 질소원이다. Sấm chớp chính là nơi cung cấp nitơ của sinh vật nhiều nhất ạ. 아까 산소 이야기했는데요. Như nãy thì thầy đã chia sẻ về oxy ạ. 사람이 산소 없으면 죽잖아요. Nếu con người không có oxy thì sẽ chết đúng 근데 không ạ? 질소도 필요해요. Nhưng mà mình cũng cần có nitơ ạ. 질소 없으면 죽어요. Nếu không có nitơ thì con người sẽ chết ạ. 왜냐면 뼈나 근육 이런 것들 있죠. 단백질 Bởi vì như xương, thịt hay là cơ ạ, 다 질소 없이는 những cái này ạ, nếu như mà không có nitơ ạ 만들어지지 thì 않습니다. sẽ không có thể tạo ra. 그런데 공기 중에 78%가 질소인데요. Nhưng mà 78% là ở trong không khí là nitơ ạ. 이 흡수가 안 됩니다. Nhưng mà mình không có thể hấp thụ trực tiếp nitơ như thế này được ạ. 우리의 폐는 산소만 흡수하는 거예요. Phổi của chúng ta chỉ có thể hấp thụ oxy thôi ạ. 질소는 다 내보냅니다. Nitơ nó sẽ thải ra. 그래서 질소는 어떻게 섭취를 하냐면 Nên là nitơ có thể hấp thụ như thế nào đây ạ? 반드시 음식으로만 섭취가 가능해요. Nhất định là phải hấp thụ thông qua đồ ăn. 음식이라는 건 식물과 동물이잖아요. Đồ ăn ở đây là động vật và thực vật đúng không ạ? 그럼 식물과 동물은 질소를 어떻게 흡수하냐? Thế thì động vật với thực vật hấp thụ nitơ này kiểu gì ạ? 번개입니다. 번개. Đó là thông qua sấm chớp ạ. 번개는 생명체의 최대 질소원이다. Sấm chớp chính là nơi cung cấp nitơ của sinh vật nhiều nhất ạ. 이게 질산 비료거든요. Đây chính là phân đạm ạ. 농사 지을 때 이 질소 뿌려야 됩니다. Khi mà mình làm nông ạ thì mình sẽ phải vãi phân đạm ạ. 그래야 농사 지을 수 있죠. Phải thế thì mới có thể trồng cấy được đúng không ạ? 그런데 번개가 치면은 Nhưng khi mà sấm chớp đánh ạ 하늘에서 질소 비료가 내려오는 거예요. thì từ trời sẽ tuôn phân đạm xuống ạ. 이 Sẽ tuôn nitơ xuống ạ. 번개가 칠 때 Khi mà sấm chớp đánh ạ, 산소와 질소가 결합해요. oxy và nitơ sẽ kết hợp với nhau ạ. 그래서 일산화 질소가 되는 겁니다. Và nó sẽ tạo ra nitrat ạ. 그리고 또 번개가 치면 산소와 또 결합해서 이산화 질소가 됩니다. Và khi mà nitơ với lại oxy mà lại bị đánh tiếp và kết hợp với nhau nữa thì nó sẽ tạo kết hợp với nhau ạ. 그래서 이게 비와 섞여가지고 Và nó trộn lẫn với lại mưa ạ. 이 먹는 질소로 바뀌어요. Và nó tạo thành cái nitơ có thể hấp thụ được ạ. 지금 공기 중에 이렇게 질소가 많아도 못 먹어요. Cho dù trong không khí của chúng ta có nhiều nitơ như vậy đi nữa thì chúng ta cũng không có thể ăn được luôn ạ. 근데 번개가 치면은 Nhưng mà khi mà sấm đánh ạ 먹는 질소로 바뀌어요. thì nó đổi thành cái nitơ mình có thể ăn được ạ. 그래서 그것을 식물이 먹고 Và thực vật sẽ hấp thụ cái nitơ này. 또 동물이 그것을 먹고 Động vật ăn cái đó ạ. 사람이 식물과 동물을 먹으면서 질소를 흡수하는 겁니다. Rồi sau đó con người ăn động vật và thực vật thì con người hấp thụ cái nitơ này vào ạ. 여기 보세요. Chúng ta cùng nhìn ở đây ạ. Sấm sét không dày hơn ngón tay cái của con người và nhiệt độ của nó cao gấp 5 lần bề mặt của mặt trời. Trong lúc sấm sét đốt cháy thông qua khí quyển thì nó phân tách các phân tử nitơ có trong không khí. Trên thực tế, sấm sét phá vỡ nitơ thành hình dạng của nguyên tử. Bởi vì nitơ không ổn định, nên để làm ổn định lại trạng thái của mình, nó sẽ đi tìm cái gì đó để liên kết lại và có nhiều trường hợp nó đi kết hợp với nguyên tử oxy. Khi oxy kết hợp với nitơ thì một loại phân bón tự nhiên được gọi là nitrat được tạo ra. Hầu hết mọi người đều quen thuộc với nitrat vì nó có vị tanh. Do đó, khi trời mưa kèm theo sấm sét thì sẽ nhận được phân bón tự nhiên một cách tự nhiên vì trong nước có chứa nitrat. Và nitrat sẽ được hấp thụ thông qua rễ của thực vật. Khi chúng ta ăn thực vật này thì chúng ta có thể hấp thụ nitrat. Do đó, chất dinh dưỡng thiết yếu này đi vào tế bào của tất cả các sinh vật trên trái đất, hình thành nên cấu trúc của thực vật và đóng một vai trò quan trọng trong việc sản xuất chất đạm và 이게 발견된 게 얼마 안 됐습니다. Người ta mới phát hiện điều này chưa được bao lâu ạ. 이게 1995년 신문이거든요. Đây là bài báo của năm 1995 ạ. 30년밖에 안 된 Chưa 거예요. được 30 năm ạ. 이 성경은 3,500년 전에 기록된. Nhưng mà sách Kinh Thánh thì được 내용인데. ghi chép cách đây 3.500 năm trước ạ. 어떻게 번개의 역할에 대해서 정확하게 알고 있을까요? Làm thế nào mà trong cái sách Kinh Thánh có thể biết vai trò một cách chính xác của sấm chớp như thế này ạ? 하나님이
만드셨으니까요. Vì Đức Chúa Trời đã tạo ra. 만든 이는 알고 있는 거예요. Đấng làm ra thì có thể biết được ạ. 지금 시간이 없어서 Vì bây giờ không có thời gian ạ. 뭐 많은 것들을 찾지 못하지만 Nên không có thể tìm được nhiều nội dung ạ. 예, 더 알아보시면은 Nhưng nếu như mọi người tìm hiểu thêm ạ, 야, 정말 신기하죠. thì rất là thần kỳ ạ. 아, 성경은 도덕책이 아니구나. À, hóa ra sách Kinh Thánh không phải là sách chỉ nói về đạo đức. 정말 하나님이 창조하셨기 때문에 Vì Đức Chúa Trời thực sự sáng tạo và làm ra, 창조물에 대해서 가장 잘 아는 분이 하나님 아닙니까? nên đấng mà biết rõ về vật được tạo dựng là Đức Chúa Trời ạ. 예, 그래서 말할 수 있는 겁니다. Nên mới có thể nói về điều này ạ. 그리고 Và nữa, 영혼이 정말 있을까 그랬잖아요. thực sự là có linh hồn hay không? Như Chủ tịch Y Biên Choi đã hỏi ạ. 예, 우리 안에 영혼이 있을까? Trong chúng ta có linh hồn hay không ạ? 하나님이 창세기 1장에 사람을 만들 때 자기 형상대로 만들었다고 했습니다. Ở trong sách Sáng Thế Ký, Đức Chúa Trời có nói khi Ngài tạo dựng ra con người thì Ngài đã tạo dựng theo hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 형상은 뭐죠? Hình ảnh của Đức Chúa Trời là sao ạ? 예, 하나님은 영이라고 그랬죠. Đức Chúa Trời được gọi là thần linh ạ. 예, 영은 보이지 않는 겁니다. Thần linh thì chúng ta không thấy được ạ. 영은 살과 뼈가 없으되. Thần linh thì không có thịt xương. 그래서 우리의 몸은 Bởi vậy nên cơ thể của, bởi vậy nên chúng ta ạ, 너희 온 영과 혼과 몸이 được cấu tạo bởi tâm linh, linh hồn và thân thể ạ. 이 세 가지로 구성이 돼 있어요. Cơ thể của chúng ta thì được cấu tạo bởi ba yếu tố này ạ. 우리가 이렇게 보이는 것은 몸이죠, 몸. Cái mà chúng ta đang thấy đó chính là thân thể ạ. 이거는 내 얼굴이고 이건 내 손이고요. Đây là mặt mình và đây là tay mình ạ. 내 심장이고 Đây là tim mình ạ. 이것은 내 몸입니다. Và đây là thân thể của mình ạ. 그럼 나는 누구냐? Thế thì mình thực sự ở đây là ai 이 ạ? 몸 안에 살고 있는 내가 진짜 내가 있어요. 영혼입니다. Ở bên trong mình có mình thực sự tồn tại, đó chính là linh hồn ạ. 여기 이 몸의 욕구를 보면은 Thân thể, cơ thể của chúng ta thì có những nhu cầu. 식욕, 성욕, 수면욕 이런 거 기본적인 육체의 욕구입니다. Có những nhu cầu cơ bản đó là thèm ăn uống, tình dục và thèm ngủ ạ. 짐승도 육체의 욕구가 있죠. Kể cả động vật thì cũng có nhu cầu của cơ thể ạ. 또 혼의 욕구도 있어요. Và còn có nhu cầu của hồn nữa ạ. 지식, 감정, 의지입니다. Đó là tri thức, tình cảm và ý chí ạ. 짐승도 있어요. 혼이 Động vật cũng 있습니다. có hồn ạ. 그래서 주인을 알아보는 지식도 있고 Bởi vậy nên nó có tri thức nhận biết chủ ạ. 슬픔과 기쁨의 감정도 있어요. Nó cũng có cái cảm xúc buồn, vui ạ. 그리고 의지도 있어요. Và nó cũng có ý chí ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그런데 짐승에게 없는 것이 Nhưng mà 있습니다. có một cái mà động vật không có ạ. 그거는 영이에요. Đó chính là linh ạ. 짐승은 영적인 속성이 없습니다. Động vật không phải là chủ thể thuộc linh ạ. 영의 속성은요. Thuộc tính thuộc linh ạ. 종교심, Nó bao gồm bản năng tín ngưỡng, 양심, lương tâm ạ. 영혼을 사모하는 마음이에요. Và tấm lòng hướng về cuộc sống vĩnh cửu ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc câu Kinh Thánh này ạ. Vì 이는 những gì người 하나님을 ta có 알만한 thể 것이 biết về Đức 저희 Chúa 속에 Trời 보임이라. thì đã rõ ràng 하나님께서 이를 bởi Đức Chúa 저희에게 Trời đã bày tỏ 보이시느니라. cho họ rồi. 예, 하나님을 알만한 것이 우리 안에 있다는 겁니다. Tức là trong chúng ta đã có những điều có thể nhận biết về Đức Chúa Trời rồi ạ. 일단 사람은요. Đầu tiên con người ạ, 종교심이 있어요. có bản năng tín ngưỡng ạ. 기도를 못 하시는 분 계십니까? Ở đây có ai là không biết cách cầu nguyện không ạ? 기도 못 하시는 분 Ở đây có 아마 ai là không thể cầu nguyện không ạ? 안 계실 거예요. Chắc không có đâu ạ. 종교가 없어도. Kể cả mình không có tôn giáo đi nữa ạ. 자, 이분은 물 떠놓고 기도해요. Người này ạ, thậm chí còn múc nước lên và cầu nguyện ạ. 종교심이 있는 거예요. Người này có bản năng tín ngưỡng ạ. 사람이 사는 어디에 가더라도 Ở bất cứ nơi nào mà có con người sống ạ 종교가 thì 있습니다. đều có tôn giáo hết ạ. 사람은요 위급하면 신을 찾아요. Khi mà con người vào cảnh nguy kịch ạ, nguy cơ nguy hiểm ạ thì sẽ cầu nguyện ạ. 한국에서 큰 종합 병원인데요. Đây là bệnh viện tổng hợp ở bên Hàn Quốc ạ. 여기 가보면은 Ở đây ạ, 기도실이 있어요. người ta có phòng cầu nguyện ạ, 종교별로 기도실. theo các tôn giáo ạ. 여기에 위험한 수술을 많이 하니까 여기서. Tại vì ở đây thì có nhiều cuộc phẫu thuật nguy hiểm ạ. 예. 그러니까요 기도실을 마련해 놓은 거야. Nên người ta chuẩn bị sẵn cái phòng cầu nguyện cho người ta đến đấy cầu nguyện ạ. 생명이 위급한 그런 수술을 받는 가족들이 있지 않습니까? Chẳng phải là có những cái thành viên gia đình mà có người nhà mình đang phẫu thuật cuộc phẫu thuật nguy hiểm ạ. 그럼 밖에서 뭐 할까요? Vậy thì bên ngoài người ta sẽ làm gì ạ? 놀고 있을까? Ngồi chơi à? 게임할까? Hay đi chơi game à? 아니요. Không đâu ạ. 기도한다니까. Đi cầu nguyện à? 사람은 위급하면요 Khi mà 기도하게 돼 있어요. khi mà có con người rơi vào hoàn cảnh nguy kịch thì sẽ đi cầu nguyện à? 예. 저는 그런 이야기를 많이 Thầy cũng 들었습니다. đã được nghe lời chia sẻ như thế nhiều rồi ạ. 정말 그 괴로운 상황에서 Khi ở trong cái hoàn cảnh rất là cùng cực ạ, 종교도 없는데 thì kể cả là không có tôn giáo ạ, 옴저희한테 기도하는 거예요. thì cũng cầu nguyện với ông trời ạ. 하늘을 보고 기도하는 거예요. Nhìn lên bầu trời mà cầu nguyện ạ. 사람들 마음속에 다 종교심이 Trong 있다니까. lòng của con người thì đều có lòng tìm kiếm thần ạ. 신을 찾고자 하는 마음입니다. Là cái bản năng, cái tấm lòng tìm kiếm thần ạ. 자, 이게 차 사고
mua xe, 제사를 지냅니다. đang làm lễ à? 사고 나지 않게 해주세요. Để xin không bị tai nạn à? 자, 그런데 짐승은요, Nhưng mà động vật à? 아무리 똑똑해도 기도 못합니다. Cho dù nó có thông minh đến mấy thì nó cũng không thể cầu nguyện à? 기도하는 짐승 보셨어요? Mình đã bao giờ thấy con động vật nào đã đi cầu nguyện chưa ạ? 이 강아지들도 똑똑하거든요. Kể cả những con động vật ạ, cũng có những con rất là thông minh ạ. 이불 까는 거예요. Nó đang giải chỗ để ngủ trưa. 똑똑하죠? Rất là thông minh đúng không ạ? 그런데 아무리 가르쳐줘도 기도 못합니다. Nhưng mà cho dù dạy nó thế nào đi nữa thì nó cũng không thể cầu nguyện ạ. 기도는 영적인 행동이거든요. Cầu nguyện chính là cái hành vi mang tính thuộc linh ạ. 영이 없으면 기도 못해요. Nên không có linh thì không thể nào mà cầu nguyện được ạ. 종교심, 신을 찾는 마음 자체가 없는데 어떻게 기도합니까? Không có cái bản năng tìm kiếm thần thì làm sao mà có thể cầu nguyện được ạ? 그리고 양심이 영의 속성입니다. Và lương tâm chính là thuộc tính, thuộc linh ạ. 이런 이들은 그 양심이 증거가 돼요. 그 생각들이 서로 혹은 송사하며 혹은 변명하여 그 마음에 새긴 율법의 행위를 나타내느니라. Họ cho thấy rằng những gì luật pháp đòi hỏi đã được khắc ghi trong lòng họ. Chính lương tâm họ cũng chứng thực điều đó. Còn tư tưởng họ khi thì cáo buộc, khi thì biện hộ cho họ. 예. 이 소를 훔쳤는데 Người này đã trộm bò à? 너무 마음이 괴로운 Nhưng mà 거예요. tấm lòng rất là day dứt ạ. 결국에는 이 속값을 Nên 갚았습니다. cuối cùng thì đã trả giá cho con bò mà mình đã 이게 trộm ạ. 양심의 작용이잖아요. Đây chính là tác động của lương tâm đúng không ạ? 어떤 사람은 9년 전에 사람을 죽였습니다. Có người này thì đã giết người cách đây 9 năm ạ. 예, 근데 9년 동안 편할 날이 없는 거예요. Nhưng mà trong 9 năm đó thì không có ngày nào là bình yên ạ. 밤마다 꿈속에 나타나요. Đêm nào cái người kia cũng xuất hiện trong giấc mơ của người này ạ. 양심이 괴로운 거예요. Và lương tâm của người này rất day dứt ạ. 사람은 양심이 있어요. Con người có lương tâm ạ. 이 짐승은요? Động vật thì sao ạ? 양심 없습니다. Không có lương tâm ạ. 예, 짐승이 호랑이가 사슴을 물어 죽여도요. Cho dù con hổ nó có cắn chết con hươu ạ, 양심에 걸리는 호랑이 있을까요? thì có con hổ nào nó bị cắn dứt lương tâm không ạ? 없습니다. Không có ạ. 예, 짐승은 양심 자체가 Động 없어요. vật không có lương tâm ạ. 이 러시아에서 한 아저씨가요. Ở bên Nga có một ông chú ạ, 새끼 곰을 주워다가 길렀습니다. đã đem con gấu về nhận nuôi ạ. 그런데 이 곰이 커가지고 Nhưng mà khi con gấu này lớn lên ạ, 주인을 잡아먹었어요. nó đã bắt chính ông chủ và ăn thịt ạ. 그래서 전혀 양심의 가치가 Nhưng mà hoàn 없어요. toàn nó không có cắn dứt lương tâm ạ. 양심이 없는 겁니다. Bởi vì nó không có lương tâm ạ. 네, 어떤 사람은 양심이 학습됐다고 이야기하는데 Có người thì nói rằng lương tâm do luyện tập mà ra. 네, 부모님이 가르쳐줘서 Vì cha mẹ 학교에서 dạy 가르쳐줘서 hay ở trường học cô giáo dạy 네, 그렇지 않습니다. nên là mới hình thành lương tâm. Nhưng mà thực tế không phải vậy ạ. 양심은 선악을 분별하는 능력이거든요. Lương tâm có khả năng biết phân biệt thiện ác ạ. 여기 보시죠. Có một hình tròn đang vất vả để leo lên núi. 동그라미 하나가 힘겹게 산을 오르고 있습니다. Một hình tam giác tốt bụng xuất hiện và đẩy giúp hình tròn đi lên. 착한 세모가 나타나더니 동그라미를 밀어 올려줍니다. Hình tròn lại đang vất vả leo lên núi. Lần này có một hình vuông xấu tính xuất hiện và đẩy hình tròn xuống. 다시 동그라미 하나가 힘겹게 산을 오릅니다. 이번에는 나쁜 네모가 나타나 동그라미를 밀어버립니다. 아이들에게 그 두 개의 상황을 보여줍니다. 10개월 된 아이들입니다. Cho các em nhỏ xem hai tình huống đó. Đây là những em nhỏ 10 tháng tuổi. 잠시 후 아이들에게 세모와 네모를 보여줍니다. 어떤 말도 하지 않았습니다. Một lát sau đưa cho các em nhỏ xem hình tam giác và hình vuông và không nói một lời gì hết. 100% các em đều chọn lấy hình tam giác tốt bụng. Tất cả con người đều được xuất phát từ đây. 100% 착한 세모를 집습니다. 인간은 모두 여기에서 출발했습니다. 이 아이들이 Nhưng đứa trẻ này 선악을 정확히 분별하잖아요. Không, những đứa trẻ này biết phân biệt rõ thiện ác đúng không ạ? 뭐가 선한 건지 악한 건지 분명히 아는 거예요. Biết rõ cái nào là thiện, cái nào là ác ạ? 그건 양심의 작용이거든요. Đấy là tác động của lương tâm ạ. 양심은 영의 속성입니다. Lương tâm là thuộc tính, thuộc linh ạ. 사람만 있어요. Chỉ có một con người mới có ạ. 그리고 사람에게는 영원을 사모하는 마음이 있습니다. Và con người có tấm lòng yêu mến sự đời đời ạ. 하나님이 모든 것을 지으시되 때를 따라 아름답게 하셨고 또 사람에게 영원을 사모하는 마음을 주셨느니라. Mọi việc Đức Chúa Trời đã làm đều là tốt đẹp trong thời điểm của nó. Mặc dù Đức Chúa Trời đặt sự vĩnh cửu trong lòng con người, nhưng họ vẫn không thể hiểu được công việc Ngài làm từ ban đầu cho đến cuối cùng.
바삐 살다 보니 104년이 됐어요. Sống bận rộn mới thấy 104 năm. 야, 충분하다. À, đủ rồi. 아, 그렇지 않죠? Nhưng mà người này không nói vậy 더 đâu ạ. 오래 산다는 Người 거예요. này vẫn muốn sống lâu hơn nữa. 영원히 살고 싶다. Người này muốn sống đời đời luôn ạ. 영원히 살고 싶대. Muốn sống đời đời ạ. 112세인데 Cụ ông này sống đến năm 112 tuổi rồi. 예, 사람은요 영원히 살고자 하는 그런 마음이 있습니다. Con người có tấm lòng muốn sống đời đời ạ. 근데 100년도 못 사는 인간이 Nhưng mà con người chỉ sống cùng lắm được 100 tuổi ạ. 예? 100세 넘게 사는 건 특별한 거죠. Người này được sống hơn 100 tuổi là đặc biệt luôn rồi ạ. 예, 1000년 살고 싶다 이것도 아니고 Nhưng mà cũng không phải là muốn nói là không phải là nói là muốn sống thêm 1000 năm nữa ạ. 1000년 살고 싶다도 아니고 Cũng không phải là muốn sống thêm 10.000 năm nữa, 영원히 살고 싶다. mà là muốn sống mãi mãi ạ. 하루살이 아시죠? Mọi người có biết con ruồi một ngày không ạ? 하루살이는요 Con ruồi một ngày ạ. 하루만 살고 죽어요. Nó chỉ sống một ngày rồi chết ạ. 하루 동안 결혼하고 다 해요. Trong một ngày nó kết hôn và làm đủ mọi thứ hết luôn trong một ngày ạ. 하루만 사니까 Tại vì nó chỉ sống một ngày ạ. 하루살이가 하루는 파리랑 신나게 놀았습니다. Có một ngày con ruồi một ngày gặp con ruồi thường và đi chơi rất là vui ạ. 파리가 말하기를 Có con ruồi kia nó nói 야, với con ruồi 오늘 một ngày rằng: 하루살이야 오늘 너무 재밌었다. Ê ruồi một ngày ơi, hôm nay vui thế. 내일 또 만나서 놀자. Mai lại gặp nhau đi chơi tiếp nha. 하루살이가 이해하겠어요? Vậy thì con ruồi một ngày kia nó có hiểu được cái câu này không ạ? 뭔 소리야? Nói cái gì vậy mày? 내일이 어딨어? Làm gì có ngày mai? 오늘이 끝인데. Hôm nay là kết thúc rồi. 그러니까 내일을 모르기 때문에 Vì nó không biết ngày mai là gì ạ. 내일이라는 것을 기대를 안 하게 돼 있단 말이에요. Nên 하루살이한테는. là đối với cái con ruồi một ngày thì nó không trông đợi ngày mai ạ. 근데 사람은 특이하죠. Nhưng mà con người thì rất đặc biệt đúng không ạ? 유한한 세계 속에 살고 있는. Mình đang sống ở trong một thế gian có hạn ạ. 그것도 100년밖에 안 되는데. Chỉ khoảng 100 năm thôi ạ. 영원을 사모한다니까. Nhưng mà mình lại yêu mến cái sự đời đời, thích cái sự mãi mãi ạ. 사람이 사모하는 모든 것은요. Đối với tất cả những gì mà con người yêu thích, mong muốn ạ, 대상이 있습니다. thì đều có đối tượng ạ. 갈증이 나니까 물을 사모해요. Bởi vì là mình khát nước nên là mình có nước để uống ạ. 물이 있잖아요. Có nước còn gì ạ? 사춘기가 되면은 Đến thời kỳ dậy thì ạ, 이성을 사모하는 마음이 thì 있습니다. lúc này có cái tấm lòng là yêu thích bạn khác giới ạ. 이성이 있잖아요. Bởi vì có người khác giới ạ. 내가 갖고 싶은 물건이 있다. 이 세상에 있는 거예요. Cái vật mà mình muốn có nó là thực sự tồn tại ở trên đời này ạ. 영원을 사모하는 마음이 있다는 것은 Cái việc mà mình có cái tấm lòng yêu thích sự đời đời mãi mãi ạ, 영원한 세계가 있다는 có nghĩa là có 증거예요. thế gian đời đời ạ. 영원한 세계가 있는 겁니다. Đó là minh chứng rằng có thế gian đời đời ạ. 오직 그에게만 죽지 아니함이 있고. Là đấng duy nhất không hề chết. 예, 하나님은 죽는 게 없어요. Đức Chúa Trời thì không có chuyện chết ạ. 하나님은 영원히 계시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng tồn tại đời đời ạ. 지금까지 영원히 계셨고 Bây giờ Ngài vẫn tồn tại đời đời ạ. 앞으로도 영원히 Và 계실 sau 거예요. này Ngài cũng tồn tại đời đời ạ. 그런데 사람은 하나님의 형상을 닮은 영으로 만드셨잖아요. Con người đã được tạo dựng về phần linh có hình ảnh giống với Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 영혼은 Vì vậy nên linh hồn ạ 죽는 게 아니에요. thì không có chết ạ. 죽지 않습니다. Không có chết ạ. 저희는 영벌에 의인은 영생에 들어가리라. Rồi những kẻ này sẽ vào hình phạt đời đời, còn những người công chính sẽ vào sự sống đời đời. 영원한 세계 속에 들어가는 거예요. Sẽ đi vào trong thế gian đời đời ạ. 죽음 건너편의 세상은 Thế gian sau khi chết ạ 영원한 세상이에요. là thế gian đời đời ạ. 인생은 3막으로 구성되어 있습니다. 인생은 세 부분으로 나눌 수 있습니다. Cuộc đời của chúng ta thì có thể thế gian của chúng ta có thể phân chia ra làm 3 phần ạ. 우리가 어머니 뱃속에서 10달을 있었습니다. Chúng ta đã từng ở trong bụng mẹ trong 10 tháng ạ. 예, 그리고 태어났죠. Rồi sau đó chúng ta được sinh ra. 그리고 이 세상에서 100년을 사는 Rồi 거예요. sau đó chúng ta sống ở trong thế gian này trong vòng 100 năm ạ. 어머니 뱃속의 10달은 다음 100년을 준비하는 시간입니다. 10 tháng ở trong bụng mẹ chính là thời gian để chuẩn bị cho 100 năm sống ở trong thế gian này ạ. 뱃속에서 문제가 생기면 Nếu như ở trong bụng mẹ mà gặp phải vấn đề ạ, 다음 세상에도 문제가 생기죠. thì ở trong thế gian tiếp theo sẽ gặp phải vấn đề theo đúng không ạ? 연결돼 있기 Nó có 때문에 liên kết với nhau ạ. 지금도 마찬가지예요. Bây giờ cũng vậy ạ. 자, 이 세상이 전부가 아닙니다. Thế gian này không phải là tất cả. 이 세상이 전부고 죽으면 끝이라면 Nếu như chết là hết ạ, 그것만큼 허무한 게 뭐가 있어요? thì làm gì có điều gì hư vô hơn điều này ạ? 무엇을 위해서 열심히 삽니까? Mình đang sống chăm chỉ vì điều gì đấy ạ? 어차피 끝이라면은 Nếu như đằng nào chết là hết ạ, 열심히 살 이유가 없는 거예요. thì không có lý do gì để sống chăm chỉ như thế này ạ. 이것만큼 허무한 건 없는 거예요. Không có điều gì hư vô bằng điều này nếu như chết là hết ạ. 이 세상이 끝이 아닙니다. Thế gian này chết không phải là hết ạ. 하나님이 그런 허무한 세상을 만들 리가 없죠. Không có lý nào mà Đức Chúa Trời tạo ra một thế gian hư vô như vậy ạ. 영원한 세상이 있습니다. Mà có thế gian đời đời ạ.
이 영혼은 죽는 게 없어요. Không có chuyện linh hồn của chúng ta chết à? 죽음이라는 것이 뭐냐면 Chết là như thế nào ạ? 영혼 없는 몸이 죽은 것 같이 Xác không có hồn thì chết. 예. 이 몸과 영혼이 분리되는 날이 옵니다. Sẽ đến ngày mà cơ thể và linh hồn của chúng ta sẽ phân ly ạ. 예, 그게 그 날이 죽는 날입니다. Ngày đó là ngày chết à? 흙은 여전히 땅으로 돌아가고 신은 그 주신 하나님께로 돌아가기 전에 기억하라. Và cho bụi trở về đất như nguyên thủy, còn thần linh trở về với Đức Chúa Trời là đấng đã ban nó. 여기 흙은 육신을 가리키는 겁니다. Đất ở đây là chỉ về thể xác à? 흙은 Cho bụi à? 예. 이 창세기에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký à? 창세기 2장에 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 2 à? 하나님이 흙으로 사람을 지으셨다 그랬죠? Ở trong này có nói là Đức Chúa Trời lấy bụi đất nắn lên hình người đúng không ạ? 우리의 육체는요 흙으로 만들어진 게 맞아요. Đúng là thể xác của chúng ta được tạo dựng từ đất à? 18세기 말에 Vào cuối thế kỷ 18 à? 모든 물질을 전기로 분해하는 기술이 발명이 Người ta đã 되었습니다. phát triển cái kỹ thuật có thể phân tích cái thành phần cấu thành của mọi loại vật chất à? 사람의 몸을 분해해 보니까요. Khi mà người ta phân tích cơ thể của con người à? 이게 흙의 구성 원소랑 똑같은 거예요. Người ta thấy rằng thành phần cấu thành nên cơ thể của con người với thành phần cấu thành của đất là hoàn toàn giống nhau à? 이 성경은 신화나 전설이 아니고요. Sách Kinh Thánh không phải là thần thoại hay là truyền thuyết đâu à? 진짜 사실이에요. Mà là sự thật à? 이 틀린 게 있으면 믿을 수가 없습니다. Nếu như có nội dung gì là sai thì chúng ta không thể tin được ạ. 전부 다 사실이어야만 Toàn bộ 믿을 phải 수가 là sự 있는 thật thì 거예요. mình mới có thể tin ạ. 자, 이 시신이 발견이 되면 Khi mà người ta phát hiện ra một thi thể ạ, 이거를 이제 부검이라는 걸 합니다. thì người ta 검사하는 sẽ 거예요. phải làm cái công tác đó chính là khám nghiệm tử thi ạ. 왜냐면 뭐 누군가에 의해서 나쁜 짓을 당했을 수도 Tại vì có 있으니까 thể là người này bị ai đó làm hại, giết hại ạ. Thi thể này đã được phát hiện ở nguyên trong đất à? Không ạ. Thi thể này được phát hiện ngay tại nhà của nạn nhân trong chung cư ạ. Nhưng mà tôi thấy như có một lớp đất bao quanh thi thể ạ. À, cái này là vì thi thể đã bị phân hủy. Những cái này đều là thịt ạ. 땅 속에서 꺼낸 게 아니에요. Không phải là cái xác này được vớt lên từ dưới đất đâu ạ. 부패되면 흙으로 돌아간다니까. Mà khi mà da thịt mình phân hủy thì nó sẽ biến thành đất ạ. 흙은 여전히 땅으로 돌아가고 Và cho bụi sẽ trở về đất như nguyên thủy. 이 몸은 Còn cái cơ thể này ạ 썩어서 흙으로 돌아갑니다. sẽ phân hủy và quay trở về với bụi đất 신은 ạ. Còn thần linh ạ 영입니다. là linh của mình ạ, 그 주신 하나님께로 돌아가기 전에 기억하라. sẽ quay trở về với đấng đã ban nó cho chúng ta là Đức Chúa Trời ạ. 무엇을 기억합니까? Mình phải ghi nhớ điều gì ạ? 죽으면 끝이 아니라는 걸 기억하라는 Mình phải 거예요. nhớ rằng là chết không phải là hết ạ. 그리고 하나님을 만날 것을 기억하라는 Và mình 거예요. phải nhớ rằng ạ, sau khi chết mình sẽ gặp Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 창조주이시고 Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo ạ. 하나님은 심판자이시고 Đức Chúa Trời vừa là đấng sáng tạo vừa là 우리가 đấng phán xét ạ. 죽음을 건너가면 하나님 만납니다. Khi mà chúng ta bước qua cái chết chúng ta sẽ gặp Đức Chúa Trời ạ. 사고가 나면요 Khi mà xảy ra vụ tai nạn ạ 몸이 망가지잖아요. thì cơ thể của chúng ta sẽ bị hỏng ạ, 그럼 더 이상 살 수가 없습니다. không có thể sống lại ở trong này nữa ạ. 그러니까 나오는 거예요. Và linh hồn sẽ rời ra khỏi thể xác ạ. 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Sau khi da tôi tức xác thịt này đã bị tan nát, bấy giờ ngoài xác thịt tôi sẽ xem thấy Đức Chúa Trời. 죽었는데 끝난 게 아니고요. Chết không phải là hết ạ, 여전히 내가 살아 있다는 거예요. mà vẫn còn mình sống ạ. 그죠? Đúng không ạ? 만일 땅에 있는 우리의 장막집이 무너지면 Vì chúng ta biết rằng nếu nhà tạm ở dưới đất của chúng ta bị phá hủy, 이 땅에 있는 장막집은요. nhà tạm ở dưới đất ạ, 우리의 육체를 가리키는 tức 거예요. là chỉ về thể xác này của chúng ta. 네. 이 육체는 영원히 거하는 게 아니라 임시로 거한다 이 Không 말이에요. phải là chúng ta ở đây trong cái thể xác này mãi mãi, mà ý rằng chỉ ở đây tạm thôi ạ. 집이 무너졌죠. Nhà này đã sụp rồi đúng không ạ? 여기서 못 살아요. Bây giờ không thể sống ở đây nữa ạ, 나와야 되는 phải 거예요. đi ra. 이 장막집이 무너지고 Cái 있습니다. ngôi nhà tạm này cũng đang sụp ạ, 나와야 되는 và 거예요. phải ra. 죽음 뒤에 또 다른 세계가 있다. Sau cái chết lại có thế giới khác. 사후의 삶 수백만 명이 경험했다. Hàng mấy triệu người đã có trải nghiệm cuộc sống sau khi chết. 예. 해마다 미국에서는요 20만 명이 사후 임사 체험을 경험합니다. Mỗi năm ạ, ở Mỹ đã có khoảng 200.000 trường hợp có trải nghiệm cận tử ạ. 이 세상 후의 세상.
thế gian sau thế gian này. 레이몬드 무디라고 하는 사람이요. Một người tên là Raymond Moody ạ. 죽었다 살아난 사람 150명을 조사했습니다. Người này đã nghiên cứu khoảng 150 người chết đi sống lại ạ. 그리고 임사 체험이라는 용어를 처음 만든 사람이에요. Và đây là người đầu tiên tạo ra cái thuật ngữ đó chính là trải nghiệm sau khi chết ạ. 가끔 가다가 죽었다 살아난 사람들이 생기거든요. Thỉnh thoảng cũng có những người là chết đi sống lại ạ. 죽어가지고 장례 치르려고 다 준비 다 해놨습니다. Vì đã chết rồi nên người ta đã chuẩn bị hết để làm tang lễ ạ. 근데 살아나는 거예요. Nhưng mà lại sống lại ạ. 심장이 멈춰가지고 Tim ngừng đập ạ. 오랜 시간 동안 방치됐어요. Và đã không có hoạt động trong thời gian dài ạ. 근데 살아나는 거예요. Nhưng mà rồi sau đó người này lại được sống lại ạ. 심장이 멈추면요, Khi mà tim ngừng đập ạ, 피가 온 몸에 공급되지 않기 때문에 cơ thể của chúng ta sẽ không được cung cấp máu ạ. 5분 지나고 10분 지나면요, Chỉ cần qua 5 phút hay 10 phút ạ, 그때부터 썩기 cơ 시작합니다. thể của chúng ta lúc này sẽ bắt đầu phân hủy ạ. 그럼 세포가 파괴되고 Và rồi tế bào sẽ bị phá hủy ạ. 원래 이 다시 의식이 돌아와도 회복이 안 되는 거예요. Và cho dù là có ý thức quay trở lại đi nữa thì khó để mà hồi phục được ạ. 망가져야 됩니다. Nó sẽ phải bị 그런데 hỏng ạ. 어찌 된 일인지 Nhưng không biết vì sao ạ. 심장이 멈추고 호흡이 멈췄는데 Có những người là tim ngừng đập và hô hấp đã ngừng ạ. 살아나는 사람들이 있다니까요. Nhưng lại cũng có những người sống lại ạ. 그런 사람들이 너무 많아. Có rất nhiều người như vậy ạ. 그래서 연구를 한 사람들이 많습니다. Nên đã có rất nhiều người nghiên cứu về lĩnh vực này ạ. 사후의 세계라는 책을 쓴 조지 갤럽도 George Gallup là người viết về cuốn sách Thế giới sau khi chết. 800만 명의 죽었다 살아난 사람들을 다 조사해가지고 Người này đã điều tra trên 800 tất cả những đối tượng người chết đi sống lại ạ. 공통점을 정리했고요. Và người này đã sắp xếp lại những điểm chung của những người này. 제프리 롱이라고 하는 박사는요, Hay bậc tiến sĩ Jeffrey Long ạ. 이거는 최근에 나온 책이에요. Đây là cuốn sách được viết gần đây nhất ạ. 10년 동안 1,300명의 임사 체험자를 trong 연구한 vòng 보고서입니다. Đây chính là bản báo cáo được viết nghiên cứu trong 10 năm trên 1.300 đối tượng có trải nghiệm chết đi sống lại ạ. 여기 보면은 Ở trong này ạ, 이제 공통적으로 그들이 증언하는 내용을 말했는데요. nói về những nội dung chung, điểm chung của những người làm chứng về trải nghiệm chết đi sống lại. 명료하고 선명한 의식이 있다는 거예요. Tức là có ý thức rõ ràng và sống động. 꿈이 아니라는 거죠. Tức là không phải là một giấc mơ. 그리고 유체 이탈을 경험합니다. Và họ có trải nghiệm rời khỏi cơ thể rất chân thực. 내 몸에서 밖으로 빠져나가는 나를 경험한다는 거예요. Họ có trải nghiệm là thấy mình rời khỏi cơ thể này và thấy được xác của mình ở bên dưới. 그리고 완벽한 삶이 회고가 되고 Và họ hồi tưởng lại toàn bộ cuộc đời một cách hoàn chỉnh. 이러한 사실은 전 세계적으로 일관성이 있어요. Và cái này ạ, nó có tính nhất quán trên toàn thế giới ạ. 뭐 꿈을 꾸거나 환상을 봤다. Không phải là người ta mơ hay là gặp một cái ảo tưởng ạ. 그러면 아주 그 증언들이 제각각일 겁니다. Nếu mà như vậy ạ, thì tất cả những cái lời làm chứng của họ sẽ đa dạng và không có thống nhất ạ. 근데 어느 국가에서나 Nhưng mà cho dù là ở quốc gia nào, 증언이 똑같아요. cái lời làm chứng của họ đều đồng nhất giống nhau ạ. 여기 한번 보세요. Chúng ta cùng xem ở đây ạ. Sam Pania là một người nổi tiếng trong lĩnh vực này. Là một bác sĩ cấp cứu, ông đã cứu sống vô số bệnh nhân. Tuy nhiên, trong số những bệnh nhân chết não được cứu sống, họ làm chứng rằng mình đã nhìn thấy điều gì đó. Tất nhiên, nếu chết não không hoạt động thì ý thức cũng sẽ phải không tồn tại. Nhưng thật thú vị vì nhiều bằng chứng cho thấy điều đó đáng nghi ngờ. Bởi vì những bệnh nhân được tuyên bố đã chết lâm sàng, những bệnh nhân não không còn hoạt động lại xuất hiện những chứng cứ cho thấy rằng họ vẫn còn ý thức. Năm 2008, ông đã bắt tay vào làm một thử nghiệm. Ông giấu tranh hoặc ảnh lên một chỗ cao trong phòng cấp cứu và chờ người trong số các bệnh nhân có thể thấy được cái mà ông đã giấu. Những người có trải nghiệm cận tử đã từng trải qua cái chết chủ trương một cách tương đồng rằng mình đã có trải nghiệm thoát xác. Họ nói rằng linh hồn của mình bay lên không trung và nhìn xuống thấy cơ thể của mình. Những gì họ nhìn thấy có thể chỉ là ảo giác xảy ra trong trạng thái nguy cấp. Tuy nhiên, đó lại là một câu chuyện khác nếu bạn nhìn thấy một bức tranh cụ thể ngay dưới trần nhà. Về lý thuyết, trong số 100 hoặc 200 người chủ trương rằng mình đã nhìn gì đó từ trên cao xuống.
Nếu chưa có ai nhìn thấy bức ảnh thì đó có thể là hiện tượng nhầm thị hoặc là ảo ảnh. Ngược lại, nếu có thể mô tả chính xác về bức ảnh đó thì quả là một vấn đề hết sức khó, nhưng cũng lại là một vấn đề hứng thú. Bởi vì nó có nghĩa là những gì họ nói là đúng. Thí nghiệm này hiện đang được tiến hành trên khoảng 1.500 bệnh nhân tại 25 trung tâm cấp cứu ở Hoa Kỳ và châu Âu. 예, 죽었다 살아난 사람들의 이야기를 좀 들어볼게요. Chúng ta cùng nghe thêm trải nghiệm của những người chết đi sống lại. Trong 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Vì khi da thịt tôi tan nát, ngoài xác thân này tôi vẫn thấy Đức Chúa Trời. 이 죽었다 살아난 사람들의 그 증언들이 Những lời làm chứng của những người đã thoát xác 성경이랑 똑같잖아요. giống với lại Kinh Thánh đúng không ạ? 하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하시리라. Vì Đức Chúa Trời sẽ đem ra xét xử mọi việc, kể cả những việc kín dấu dù thiện hay ác. 예, 자기의 과거와 모든 그 지나간 일들이 순식간에 지나간다 그러죠? Đã nói rằng những người này đã nói là ngay trong khoảnh khắc mọi chuyện đã xảy ra từ khi còn bé đến lúc đó, trong khoảnh khắc nó đã hiện ra đúng không ạ? 네. 자, 사람들은요 Con người 죽기를 무서워합니다. thì sợ chết 죽음을 무서워합니다. Sợ cái chết 왜 그럴까요? Tại vì sao lại vậy 왜 죽는 것을 무서워할까요? Tại vì sao lại sợ cái chết 죽음으로 끝이라면 Nếu như chết là hết 무서워할 이유가 없잖아요. thì không có lý do gì để mà sợ đúng không ạ? 죽음이 끝이 아닌 겁니다. Nhưng mà chết không phải là hết 그리고 더 문제는 Và vấn đề nữa, 성경에는 죽음 이후에 심판이 있다라고 말했습니다. sách Kinh Thánh nói là sau cái chết sẽ có sự phán xét 그러니까 두려워하는 거예요. Nên mình mới sợ 미국에 가면 아, 금문교라는 큰 다리가 있습니다. Có một cái cầu lớn được gọi là cầu Cổng Vàng 여기서 많은 사람들이 스스로 목숨을 끊습니다. Và có nhiều người đã kết liễu mạng sống của mình ở đây 예. 그런데 운이 좋게 살아난 사람들이 있어요. Nhưng cũng có những người may mắn là được sống 515명을 대상으로 Người ta đã nghiên cứu trên 515 đối tượng. 자살하려고 했다가 살아난 그 대상으로 Người đã định tự tử nhưng may được cứu sống 조사를 해봤습니다. Và người ta đã điều tra. 그랬더니 이 사람들이요, Và rồi những người này có chia sẻ rằng 자기가 살아난 것을 정말 다행으로 여겼대요. họ cảm thấy rất may mắn vì cái việc may mắn mình được sống lại 그리고 다시 자살 시도를 하지 Và 않았답니다. họ không có tự tử tiếp 94%나. 94% vẫn còn sống 생존자들과 면담한 결과 Kết quả gặp gỡ trao đổi với những người sống sót, 그들은 투신 중에 공중에서 투신한 사실을 후회했다는 겁니다. điểm chung là trong lúc nhảy xuống họ đều hối hận vì đã nhảy từ trên không xuống 예, 죽음이 현실이 될 때, Khi mà cái chết nó thành hiện thực 죽음이 정말 내 눈앞에 다가올 Khi 때 mà cái chết nó đứng ngay trước mắt mình 예, 엄청난 공포감이 밀려오는 lúc 거예요. này cảm thấy rất sợ hãi 그리고 자기가 죽을 준비가 안 됐다라는 것을 알게 됩니다. Và bản thân biết được rằng mình chưa sẵn sàng cho cái chết 죽음이 끝이 아니에요. Chết không phải là hết 생각해야 됩니다. Mình phải nghĩ xem 자, 이 불의의 사고로 Vì những sự cố 가족들이 죽은 경우가 Vì 있습니다. những sự cố không may mà có những người đã mất đi người thân gia đình 딸이 죽었어요. Con gái của người này đã chết 근데 죽고 끝났다라고 이야기하는 부모는 Nhưng 없습니다. không có ba mẹ nào nói là chết là hết 예. 아빠가 갈게 이렇게 이야기하죠. Người này nói là ba sẽ đến bên con 예, 거기서는 아프지 말고 Đừng có đau ốm gì nhé 네가 하고 싶은 거 다 하면 좋겠다. Ở đó những gì con muốn làm thì con cứ làm nha 죽었다 없어졌다 끝이다 이렇게 말하는 사람 없어요. Không có ai nói chết là hết hay là chết sẽ biến mất hết 우리는 본능적으로 Về mặt bản năng 죽음이 끝이 아니라는 것을 생각하고 있다는 chúng ta 겁니다. cũng đang suy nghĩ là chết không phải là hết 예, 우리 죽으면 어떻게 될까요? Chết rồi sẽ như thế nào đây 어디로 갈까요? Chúng ta sẽ đi về đâu 어떤 세상이 있을까요? Sẽ có thế gian như thế nào 그거 생각해 봐야 돼요. Chúng ta phải nghĩ về điều này 그래서 성경을 배우는 겁니다. Vì vậy nên mình mới học sách Kinh Thánh này 예, 하나님을 만나면 Khi mình gặp được Đức Chúa Trời 예, 그 문제에 대한 답을 얻을 수가 mình có 있습니다. thể nhận được câu trả lời cho câu hỏi này 우리 같이 한번 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc câu này 너희가 sẽ 전심으로 tìm ta 나를 và gặp 찾고 được. Khi 찾으면 các con tìm kiếm 나를 ta hết lòng. 만나리라. 약속입니다. Đây là lời hứa 너희가 전심으로 Khi các con tìm kiếm ta hết lòng 마음이 들어가는 거죠, 마음? Hết lòng 예, 여러분, 우리가 이번 주 Thưa mọi người 성경을 배우고 있는데요. Trong tuần này chúng ta đang cùng nhau học về cuốn sách Kinh Thánh này 예, 다 시간 합치면 한 12시간 정도 될 겁니다. Tổng gộp lại chỉ có khoảng 12 tiếng thôi 예, 인생에서 12시간은 큰 12 시간이 tiếng. 아닙니다.
12 tiếng trong cuộc đời của chúng ta thì không đáng là gì mấy ạ. 아침에 나가서 저녁에 들어오면 12시간 넘거든요. Sáng chúng ta ra ngoài đi làm về đến nhà thì cũng 12 tiếng rồi ạ. 여러분 이번에 Nhưng mà lần này ạ, 한번 시간을 투자해 보십시오. rất mong rằng chúng ta hãy đầu tư ra chút thời gian ạ. 건강 검진 하시죠? Như chúng ta hãy cũng thỉnh thoảng đi kiểm tra sức khỏe định kỳ đúng không ạ? 지금은 의학이 발달해서 Bây giờ y học phát triển ạ. 건강 검진만 잘 받아도요. Chúng ta chỉ cần đi khám định kỳ tốt thôi ạ. 암을 예방할 수 있어요. Thì mình có thể phòng ngừa được ung thư ạ. 위암은 1년에 한 번. Ung thư đối với dạ dày thì mình kiểm tra mỗi năm một lần ạ. 대장암은 5년에 한 번씩. Và đối với đại tràng, ung thư đại tràng thì 5 năm một lần ạ. 검사하면요. 미리 잘 발견하고 치료할 수 있다는 Mình 거예요. kiểm tra trước thì mình có thể trị liệu và đề phòng trước tốt ạ. 건강 검진은 아파서 하는 거 Việc 아닙니다. khám sức khỏe không phải là khi chúng ta bệnh rồi mới khám ạ. 건강할 때 하는 거죠. Mà khi còn khỏe mạnh mới đi khám đúng không ạ? 마찬가지예요. Đúng cũng vậy ạ. 예, 성경을 꼭 배워야 되냐? Tại sao mình lại phải nhất định học sách kinh thánh này ạ? 그 필요성이 없는 분들이 많을 거예요. Cũng có nhiều người là không cảm thấy cái tính cần thiết của nó ạ. 그러나 Tuy nhiên ạ, 건강 검진하는 것처럼 giống như cái việc chúng ta đi kiểm tra sức khỏe ạ, 시간을 투자해 보십시오. chúng ta hãy đầu tư ra thêm thời gian ạ. 그런데 마음을 투자해야 돼. Nhưng 마음. mà mình phải đầu tư thời gian và tấm lòng ạ. 여기 전심으로 찾을 때 만난다고 했잖아요. Chúa đã nói như ở đây là con sẽ tìm thấy ta khi con tìm ta hết lòng ạ. 그리고 찾고 찾으면입니다. Các con tìm ta và gặp được khi các con tìm kiếm ta hết lòng ạ. 찾고 찾는다는 건 한 번 듣고 끝난다는 게 아니에요. Tìm kiếm ở đây không phải chỉ đơn thuần là nghe một lần xong thôi ạ, 반복을 이야기하는 겁니다. mà là nói về cái việc lặp lại ạ. 우리가 진리를 찾고자 하는 마음이 있다면 Nếu như chúng ta có tấm lòng tìm kiếm chân lý ạ, 아마 관심을 가지고 thì nhất định chúng ta sẽ mang theo sự quan tâm 시간을 투자할 수 있을 겁니다. và có thể đầu tư thời gian ạ. 그래서 이번에 Bởi vậy nên mong rằng lần này ạ, 진리를 발견할 수 있는 너무나 좋은 기회예요. đây là cơ hội rất tốt để chúng ta có thể nhận biết và tìm kiếm được chân lý ạ. 하나님께 꼭 기도하시고 Rất mong rằng mọi người hãy cầu nguyện với ông trời, với Đức 꼭 Chúa Trời. 이번에 진리를 찾아 Để 발견하면 lần này mình có 좋겠습니다. thể nhận biết và tìm kiếm được chân lý ạ. 기도하고 Chúng ta cùng cầu nguyện 마치겠습니다. và kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 성경을 배울 수 있는 귀한 시간들을 허락해 주심에 Chúng con cảm 감사드립니다. tạ ơn Chúa vì Ngài ban cho chúng con thì giờ quý báu để học về sách Kinh Thánh. 주님 이번 주 꼭 시간을 내고 또 마음을 내서 이 진리를 찾아볼 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để lần này chúng con có thể dành ra thời gian và nhận biết được về chân lý. 내일도 우리들의 마음을 움직여 주셔서 Xin Chúa Ngài cũng 발걸음을 dịch chuyển tấm lòng của chúng con 할 수 있도록 để cho 도와주시옵소서. chúng con có thể bước đến đây nữa. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính 기도드렸습니다. cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.